Tại một căn hộ nhỏ có một cô gái tóc dài đang khăn gói quả mướp tức giận đùng đùng muốn rời khỏi ngôi nhà đầy drama này. Cô muốn ra ngoài ở riêng. Cô muốn có được một cuộc đời độc lập tự do của chính bản thân cô. Thế nhưng anh đẹp trai kia nhất quyết không đồng ý để cho cô gái tóc dài dọn ra ngoài ở riêng. Nài nỉ đến khô cả họng không được anh lại chuyển sang ăn vạ. Cuối cùng anh đành phải lôi trò con bò muôn thuở của anh ra. Anh đẹp trai lại phải giả vờ đau bụng để cô gái tóc dài rủ lòng thương xót anh mà ở lại chăm sóc anh. Trò này đã xưa như diễm rồi nhưng vẫn còn rất hiệu quả. Cô gái tóc dài thấy vậy liền cảm thấy lo lắng cho an nguy của anh đẹp trai. Chính vì vậy mà cô cũng không nỡ dọn ra ngoài sống riêng để anh ở lại một mình tự do tự lo. Đêm đó cô gái tóc dài đang say giấc nồng thì bỗng đứng dậy đi loanh quanh trong nhà. Anh đẹp trai chỉ cần liếc mắt một cái là biết cô lại bị mộng du. Anh đi chân trần rón rén bế cô trở lại giường. Suốt cả quá trình anh luôn cố giữ yên lặng nhất có thể để cô không tỉnh giấc. Sau đó anh đẹp trai nằm dưới đất canh chừng cô gái tóc dài không cho cô mộng du mà đi linh tinh. Đã vậy anh đẹp trai còn đặt báo thức để thức dậy trước khi trời sáng. Người gì đâu vừa đẹp trai lại còn vừa chu đáo thế này. Thế nhưng vì sao hai con người tưởng chừng chẳng có liên quan gì đến nhau này lại sống chung dưới một mái nhà? Vì sao mỗi khi đêm xuống là cô gái tóc dài lại bị mộng du? Vào một ngày không trăng không sao vì là ban ngày bi kịch bỗng đổ ập lên đầu cô bé. Vụ tai nạn xảy ra cướp đi sinh mạng của bố mẹ đứa trẻ. Mặc dù sau khi gia đình gặp tai nạn đã được đưa đến bệnh viện nhưng bố mẹ cô bé vẫn đi chầu Diêm Vương. Kể từ khi chứng kiến cảnh tượng kinh hoàng mang bố mẹ mình đi xa mãi xa, cô bé đã mắc chứng rối loạn tinh thần. Trong giới y học người ta còn gọi đó là chứng PTSD. Người mắc chứng này sẽ gặp những vấn đề như mộng du kèm theo mất trí nhớ có chọn lọc. Ngoài ra bệnh nhân còn không có khả năng tập trung. Cô bé đáng thương vô tình mắc chứng này là Tô Niệm Phong. Lúc này bên cạnh Niệm Phong còn có cậu bé tên Tô Mục Vân. Mục Vân nắm chặt tay Niệm Phong hứa từ nay về sau cậu nhất định sẽ bảo vệ chị siêu siêu tốt. Tuy còn nhỏ nhưng suy nghĩ của Mục Vân chẳng thua kém gì đấng mày râu. Không những vậy, ông Tơ Bà Nguyệt cũng đã xe duyên để Mục Vân và Niệm Phong là thanh mai trúc mã. Thời gian trôi nhanh như đánh con đề mà bị tạch. Mới đó mà hai đứa trẻ đã lớn tồng ngồng. Do sống chung với nhau đã lâu nên hai người lúc nào cũng như chó với mèo. Niệm Phong mới ngủ dậy đã phải đi đường quyền với Mục Vân mới có thể bắt đầu ngày mới. Bởi ta nói mới ngủ dậy thì phải động tay động chân một chút cho giãn xương cốt mà. Mục Vân cũng quá chi là nhây, biết sẽ bị đánh nhưng vẫn trêu ngươi để Niệm Phong phải chơi trò đuổi bắt. Đã vậy Mục Vân còn gọi điện mách chuyện với bố mẹ. Mẹ thấy vậy liền khuyên Niệm Phong thân làm chị thì nên nhường nhịn em bé một chút. Bà cũng không quên dặn Mục Vân là đấng nam nhi thì phải biết nhường con gái liễu yếu đào tơ. Nhường qua nhường lại cuối cùng hai người quyết định không đứa nào nhường đứa nào. Đối với Niệm Phong mà nói Mục Vân chẳng khác nào ác mộng cuộc đời cô. Mục Vân càng lớn càng kiêu ngạo. Niệm Phong mang thuốc tới tận nơi nhưng Mục Vân lại cất dưới gầm giường không chịu uống. Hôm đó Niệm Phong phải lên đồ tới trường đi tìm con chữ. Mới thoát khỏi thằng em trời đánh chưa được bao lâu mà nó đã xuất hiện trước cửa lớp. Mục Vân vừa mới tới lớp đã thu hút ánh nhìn của tất cả mọi người. Mắt ai cũng sáng như đèn ô tô khi thấy vẻ đẹp nghiêng nước nghiêng thùng của Mục Vân. Không chỉ các chị em mà cánh mày râu cũng phải ngước mắt ngắm nhìn Mục Vân. Bởi ta nói Mục Vân ngoài vẻ đẹp trai còn là học sinh giỏi xuất sắc. Không những vậy 3 năm liên tiếp anh đều ẵm huy chương vàng kỳ thi bóng rổ. Ai mà không mê chàng trai tài sắc vẹn toàn này được. Theo lý mà nói Mục Vân phải tới lớp số 1 là lớp của các anh tài, thế nhưng anh lại lọ mọ tới lớp số 5 lớp của những học sinh không được thông minh. Bởi bố mẹ sợ Niệm Phong sớm dính vào con đĩ tình yêu nên cử Mục Vân tới giám sát đồng thời thúc giục cô học hành. Về tới nhà Mục Vân đằng đằng sát khí khi thấy Niệm Phong tí ta tí tởn đi gặp người tình trong mộng. Niệm Phong thấy vậy liền tống cổ thằng em ra ngoài để tiếp tục công cuộc chọn váy vóc đi gặp Crat. Đã vậy Niệm Phong còn đích thân làm bánh để mời người mình thích. Mục Vân nhìn mà lộn hết cả ruột. Được Crat khen khéo tay hay làm Niệm Phong ngồi cười tủm tỉm suốt cả một buổi. Tới buổi chiều Niệm Phong còn phải tới sân bóng rổ cổ vũ cho Mục Vân. Các cô gái trên khán đài liên tục làm phiền Niệm Phong bởi họ biết cô là chị gái yêu quái của Mục Vân. Xem ra Mục Vân được rất nhiều cô nàng say như điếu đổ. Trên sân đấu Mục Vân liên tiếp ghi điểm giúp đội nhà giành chiến thắng. Thế nhưng ánh mắt của Niệm Phong chỉ để ý tới Tần Nghiêu người tình trong mộng của cô. Trước đó có một lần Niệm Phong đang đi trên đường thì một quả bóng từ đâu xuất hiện suýt chút nữa đập vào mặt cô. May mà Tần Nghiêu kịp thời xuất hiện đỡ quả bóng giúp Niệm Phong. Anh cũng là người con trai đầu tiên đối xử nhẹ nhàng với Niệm Phong. Trong phút chốc nụ cười tỏa nắng của Tần Nghiêu chiếu sáng cả thời thiếu nữ của Niệm Phong bé nhỏ. Lúc này Niệm Phong đang cổ vũ nhiệt tình hết mình cho Tần Nghiêu thì một cô gái từ đâu xuất hiện gây sự với cô. Cô nàng ngổ ngáo này chính là Liễu Tử Tuệ. Sự nổi loạn của Tử Tuệ thì ở cái trường này không ai là không biết đến. Tử Tuệ tới đây là để chê chiếc bảng cổ vũ do chính tay Niệm Phong vẽ. Niệm Phong lại nghĩ Tử Tuệ tới đây vì đang tức giận do bị Mục Vân từ chối lời tỏ tình. Niệm Phong chưa hiểu chuyện gì nhưng vẫn đứng dậy an ủi khích lệ Tử Tuệ. Mục Vân đứng trong sân bóng nhìn ra thấy có điểm liền chạy ra giải vây giúp bà chị gái báo. Chỉ cần nhìn thấy ánh mắt lạnh như băng của Mục Vân thôi đã khiến Tử Tuệ chết mê chết mệt. Từ một con quỷ cái hung dữ bỗng hóa thiếu nữ nhẹ nhàng. Những cô gái ngồi gần đó cũng hú hét ầm ĩ vì vẻ đẹp đến nao lòng của Mục Vân. Nhìn thấy trai đẹp là dụng hết cả vẻ thục nữ rồi. Trận bóng kết thúc Mục Vân lập tức tới tìm Niệm Phong nói chuyện. Trong điện thoại của Niệm Phong vậy mà toàn là ảnh của Tần Nghiêu. Từ phía xa xa một nam thanh niên nào đó đang lén chụp ảnh Niệm Phong. Anh chàng này đã đem lòng yêu mến Niệm Phong từ rất lâu rồi. Trời đã tối nhưng Niệm Phong vẫn miệt mài ngồi ở lớp làm hết bài tập. Mục Vân rảnh rỗi sinh nông nỗi không có việc gì làm liên tục nhắn tin chọc ghẹo Niệm Phong. Không lâu sau Mục Vân đích thân mang đồ ăn thức uống tới cho Niệm Phong. Mặt Mục Vân lúc nào nhìn cũng lạnh như băng. Thế nhưng trong lòng Mục Vân lúc nào cũng quan tâm lo lắng cho Niệm Phong.
Vì không muốn Niệm Phong ngồi ở lớp học bài một mình, Mục Vân trực tiếp kéo cô về nhà. Trên đường về, Niệm Phong ngồi sau xe ôm Mục Vân thật chặt. Về tới nhà, Niệm Phong đã phải dọn dẹp đống rác của Mục Vân bày ra. Đổi lại Mục Vân đã giúp Niệm Phong phải những bài toán khó. Ôi vui quá, xá là vui. Ngày hôm sau, Mục Vân đạp xe đạp đưa Mục Vân tới trường như bao ngày. Mới tới trường, hai người đã ngã sõng xoài, tức ăn tung tóe khắp nơi. Hai người ra nông nỗi này cũng do đâm phải Tử Tuệ đang lướt trên mặt nước. Tử Tuệ bị ngã đau ơi là đau, nhưng không dám mắng Mục Vân, bởi ta nói mê trai thì đầu thai cũng không hết mà. Hôm nay trường tổ chức kiểm tra trình độ nên Mục Vân và Niệm Phong phải co giò chạy tới lớp học, bỏ lại Tử Tuệ phía sau. Tử Tuệ đứng nhìn ngơ ngác như chú chó lắc, khi thấy ai ai cũng đều vội vàng chạy đi. Cuối cùng chính Tử Tuệ là người tới muộn nhất trường. Đương nhiên cô cũng bị thầy giám thị phạt. Khi vào tới trường, Mục Vân đưa chiếc xe đạp cho Niệm Phong đi cất. Niệm Phong vừa cất xe xong đi vào lớp thì lại bị thầy bắt gặp. Thầy còn định gọi điện về báo cho phụ huynh, thế nhưng Niệm Phong lại chịu phạt đứng ngoài hành lang thay vì gọi điện về cho phụ huynh. Một lúc sau, Niệm Phong thấy một bạn nam đi ngang qua, Niệm Phong liền gọi cậu bạn kia vào đứng cùng cho vui. Cũng từ đây hai người bắt đầu làm quen với nhau. Bạn nam kia giới thiệu tên của mình chính là Lạc Đề Vận. Mục Vân thấy Niệm Phong đang đứng ở bên ngoài với một bạn nam, trong lòng cảm thấy rất không được vui. Khi Đề Vận đứng nói chuyện cùng Niệm Phong thì con tim Mục Vân như đập loạn nhịp. Đã vậy, ngày hôm nay cũng chính là ngày mà Đề Vận mới xin vào lớp Niệm Phong học. Tiếp theo là cô gái tinh nghịch Tử Tuệ cũng mới tới đây. Ngày hôm nay cả lớp Niệm Phong đổi chỗ cho nhau để làm bài kiểm tra trình độ. Quy định là trong giờ thi cả lớp phải đổi chỗ ngồi với nhau. Mục Vân thấy Niệm Phong ngồi cùng bạn nam khác, trong lòng cũng cảm thấy khó chịu. Kết thúc buổi thi trình độ, Mục Vân là người làm bài xong đầu tiên, ngược lại Niệm Phong lại là người cuối cùng. Niệm Phong còn chưa làm xong thì đã bị thanh niên Mục Vân giật lấy bài. Buổi trưa Niệm Phong đi cùng bạn mới chứ không thèm đi cùng Mục Vân nữa. Mục Vân đi theo sau tức mình quá liền vo tròn tờ giấy đáp vào đầu Niệm Phong. Trong giờ học tiếp theo, Mục Vân cứ thi thoảng lại quay sang nhìn bàn của Niệm Phong. Niệm Phong và Đề Vận lại thoải mái ngồi chuyển thư cho nhau. Lúc tan học, Đề Vận lại chạy ra mời Niệm Phong đi ăn. Thế nhưng Niệm Phong lại nhận được một tin nhắn đến từ Mục Vân, anh bắt cô phải về nấu cơm cho mình ăn. Vậy là Niệm Phong lại phải từ chối lời mời đi ăn của Đề Vận. Buổi tối trên đường về nhà, Niệm Phong bỗng dưng bắt gặp cảnh tượng hai người đang ngồi xích đu. Những hồi ức trong cô về Mục Vân hiện lên. Khi đó Mục Vân đang đẩy xích đu cho Niệm Phong thì một thằng nhãi từ đâu xuất hiện dọa đánh hai người. Mục Vân đã dũng cảm đứng lên bảo vệ Niệm Phong. Ngày hôm đó hai người đã móc tay nhau. Niệm Phong hứa sẽ học cách nấu ăn để nuôi Mục Vân khôn lớn. Niệm Phong trở về nhà vô cùng vui mừng khi được gặp bố mẹ sau rất nhiều ngày xa cách. Trong bữa ăn gia đình mà Niệm Phong và Mục Vân vẫn chí chóe với nhau. Đêm đến, Mục Vân mở điện thoại ra ngắm nhìn Niệm Phong ngày còn nhỏ. Anh đang trầm ngâm suy nghĩ cho cô rất nhiều. Ngày hôm sau, Niệm Phong nhận được kết quả thấp cho nên rất buồn bã. May sao có Đề Vận ở bên cạnh an ủi. Trong giờ học, Niệm Phong được Mục Vân bênh vực trước cả lớp. Nhờ vậy mà Niệm Phong đã vui hơn rất nhiều. Buổi tối Niệm Phong ngồi ở nhà cầm bài thi trên tay khóc nức nở. Mục Vân ở bên cạnh vô cùng lo lắng sốt ruột thay cho Niệm Phong. Ngày hôm sau, Mục Vân quyết định đứng dậy nói với thầy giáo rằng bài thi của Niệm Phong có vấn đề. Anh cầm bài thi của Niệm Phong lên cho thầy xem. Anh còn giải thích rất cặn kẽ cho thầy nghe. Bài thi của Niệm Phong chỉ có 35 điểm trong khi cô phải được 72 điểm. Do không tin cho lắm nên thầy đã gọi Niệm Phong lên bảng làm lại bài tập. Niệm Phong vẫn đang rất lo lắng và hồi hộp cho nên Mục Vân phải kéo tay cô lên bảng. Kết quả bài thi của Niệm Phong khi thi lại được 105 điểm. Cả lớp vui mừng vỗ tay chúc mừng cho Niệm Phong. Niệm Phong cũng không còn cảm thấy buồn nữa. Buổi tối Niệm Phong đi về cùng Mục Vân. Nhân lúc này Niệm Phong đưa cho Mục Vân một hộp thức ăn mà cô đã chuẩn bị sẵn thay lời cảm ơn. Dù cho có những lúc Niệm Phong cảm thấy Mục Vân như một ác ma, thế nhưng hôm nay Niệm Phong đã tạm thời bỏ cái biệt danh đó cho Mục Vân. Ngày hôm sau, Mục Vân lại tiếp tục gây rắc rối cho Niệm Phong. Anh nhất quyết không chịu đèo cô đi học. Đã vậy, khi thấy Tử Tuệ chạy qua, Mục Vân đã cho Tử Tuệ quá giang tới trường cùng. Cuối cùng khiến cho Niệm Phong bị thầy mắng một trận. Thầy giáo bắt Niệm Phong phải đứng ở bên ngoài không cho cô vào lớp học. Tuy nhiên Tử Tuệ và Đề Vận đã can đảm đứng lên nói với thầy giúp Niệm Phong. Nhờ vậy mà Niệm Phong lại được vào lớp học như bình thường. Niệm Phong cũng không quên nói lời cảm ơn đến Tử Tuệ và Đề Vận. Giờ ra chơi, Đề Vận ngồi chỉ bài cho Niệm Phong rất tận tình. Mục Vân ở trong lớp lau nhà nhìn hai người thân thiết như vậy thì rất tức giận. Tần Nghiêu đi ra rủ Mục Vân đi chơi bóng, anh cũng chẳng chịu đi. Anh chỉ muốn ở trong lớp nghe ngóng tình hình của Niệm Phong và Đề Vận. Thanh niên đang tức sẵn thì đột nhiên lại có một bạn nam đi ra quan tâm tới Niệm Phong. Bạn nam đó còn mang nước ấm tới cho Niệm Phong uống. Lúc này Mục Vân đã cay lắm rồi. Mục Vân mới nói một câu đã khiến Niệm Phong tức giận bỏ đi. Đề Vận đi ra ngoài còn bị Mục Vân lấy chổi lau ngáng chân. Một lúc sau, bạn nam ban nãy theo đuổi Niệm Phong cũng bị Mục Vân cảnh cáo nốt. Bữa trưa Niệm Phong ở canteen cứ thấy Mục Vân là lườm huýt cho một cái. Sau đó Niệm Phong đi ra ngồi ăn cùng Đề Vận. Hành động của Niệm Phong và Đề Vận khiến Mục Vân rất tức giận. Buổi tối hai người trở về nhà cũng chẳng thèm đói hoài gì đến nhau. Cả hai đều không chịu ăn cơm mà đi vào phòng ngủ luôn. Bố mẹ cũng không hiểu hai cái đứa này bị làm sao. Ngày hôm sau Niệm Phong lên lớp thì ngủ gật cả tiết. Mặc dù trong lòng đang quyết tâm phải làm bài tập nhưng cứ đến lúc đọc mấy dòng chữ là lại bị nhụt chí. Thế nhưng suy cho cùng thì Niệm Phong vẫn giữ quyết tâm. Tử Tuệ rủ đi ăn mà Niệm Phong vẫn giữ vững quan điểm của mình là nhất định phải ngồi ôn bài. Mục Vân thấy Niệm Phong không chịu ăn trưa nên đã định đem hộp cơm tới cho cô. Nào ngờ anh lại thấy cảnh thân thiết của Đề Vận và Niệm Phong. Mục Vân tức mình đem hộp cơm đó đi ăn một mình. Cảm giác giống như đang phải nhịn đắng nuốt cay vậy. Một lúc sau, Niệm Phong đang chạy bộ trong giờ thể dục thì bỗng dưng bị hạ đường huyết. Tất cả mọi người đều lo lắng chạy ra xem sao.
Mục Vân đột nhiên từ đâu chạy đến bế Niệm Phong vào phòng y tế. Tuy đang tức giận nhưng Mục Vân vẫn rất lo lắng khi thấy Niệm Phong bị như vậy. Trong phòng y tế thấy Mục Vân đang đứng nói chuyện cùng người khám sức khỏe cho mình, Niệm Phong lại ra xin phép đi về lớp học. Cứ tưởng Mục Vân cũng đi về rồi. Thế nhưng một lúc sau anh lại quay lại xin một ít đường đỏ cho Niệm Phong uống. Mục Vân đang định đem đến cho Niệm Phong thì lại thấy cảnh cô đang thân thiết với Đề Vận. Vậy là anh quyết định rời đi. Trong lúc ở thư viện, Niệm Phong vẫn ngồi học cùng Đề Vận. Mục Vân trông thấy lại càng thêm tức giận. Anh quyết định đi theo dõi hai người họ. Không hiểu kiểu gì cậu thanh niên Mục Vân lại tưởng tượng ra cảnh Niệm Phong và Đề Vận cùng nhau khiêu vũ. Mục Vân quyết định lúc tan học đi ra nói chuyện với Niệm Phong. Anh không cho cô thân thiết với ai ngoài mình. Thế nhưng Niệm Phong nhất quyết không chịu nghe. Ngày hôm sau Mục Vân lại thấy Niệm Phong ngồi học cùng Đề Vận. Thế là anh quyết định đi ra phá đám. Đã vậy lại còn có thêm cả Tử Tuệ cũng tới đây. Ánh mắt của hai người nhìn nhau cứ như muốn ăn tươi nuốt sống nhau vậy. Mục Vân còn cố tình gây sự khiến Niệm Phong phải bực tức. Sau đó Mục Vân lại kéo Niệm Phong đi về nhà để lại hai người kia tự học bài. Trở về nhà Mục Vân lại giả vờ đau bụng vì đói cho Niệm Phong thương. Niệm Phong cũng nhanh chóng đi nấu ăn cho Mục Vân. Đêm hôm Niệm Phong lại bị mộng du. May mà có Mục Vân bế lên giường. Sáng sớm vừa tỉnh dậy Mục Vân lại bị Niệm Phong đánh cho một trận bởi vì nằm ngủ ở phòng cô. Buổi tối Mục Vân lại âm thầm vào phòng Niệm Phong chụp lại bài của cô. Mục Vân muốn âm thầm giúp đỡ Niệm Phong trong kỳ thi tiếng Anh. Ngày hôm sau vừa tan học Niệm Phong đã được crush rủ đi ăn lẩu. Mục Vân còn thấy Niệm Phong phải chỉnh lại đầu tóc rồi mới chạy đến nói chuyện với Tần Nghiêu. Đã vậy Niệm Phong còn chạy tới kéo Đề Vận rủ đi ăn. Buổi tối bữa lẩu có sự hiện diện của cả ba người. Vẻ mặt của Mục Vân lúc nào cũng cau có, như con pitbull vậy. Ngày hôm sau Niệm Phong ngồi ở trong phòng học hát để chuẩn bị cho đợt thi nghệ thuật của trường sắp tới. Điều này thật khiến cho Niệm Phong không thích chút nào. Cứ hát được một câu Niệm Phong lại hát bé hơn một chút. Cho tới một ngày Niệm Phong mang giấy đăng ký tham gia cho thầy chủ nhiệm. Cô muốn trình bày tiết mục đọc diễn cảm. Thế nhưng thầy lại e ngại bởi thì thầy sợ rằng Niệm Phong sẽ không tập trung vào việc học được nữa. Lúc này Mục Vân đột nhiên bước vào hứa với thầy rằng anh sẽ dạy bù cho Niệm Phong. Nhờ vậy mà Niệm Phong được thầy đồng ý cho đăng ký. Niệm Phong chỉ biết nói lời cảm ơn với Mục Vân. Cuối cùng Niệm Phong cũng chịu ngồi ăn trưa ở canteen cùng Mục Vân. Trở về nhà hai người lại như chó với mèo. Hôm sau Niệm Phong đang ở trên lớp học chăm chú thì bị Mục Vân kéo đi. Mục Vân ở nhà cảm thấy rất đói nên muốn Niệm Phong về nấu ăn cho mình. Cuối cùng lại khiến Niệm Phong tức giận bỏ đi trước. Tử Tuệ đi ra thấy bụng Mục Vân đang reo lên vì đói. Tử Tuệ quyết định sẽ dẫn Mục Vân đi ăn. Trong lúc hai người đang ăn tại một nhà hàng Mục Vân lại không biết bóc tôm. Thế là Tử Tuệ liền bóc tôm cho Mục Vân ăn. Vừa ăn được một miếng thì Mục Vân bị đau bụng. Tử Tuệ đành phải đưa Mục Vân về nhà. Niệm Phong chạy ra mở cửa thấy tình hình của Mục Vân như vậy nhanh chóng chạy đi lấy thuốc cho anh uống. Một lúc sau Niệm Phong phát hiện thanh niên này bị sốt. Niệm Phong đi hạ sốt cho Mục Vân xong thì ngủ lúc nào không hay. Ngày hôm sau Mục Vân vẫn bị đau bụng gục ngã ra ghế sofa. Thế nhưng Niệm Phong còn phải tới lớp phát thanh học phát âm. Trước khi đi Niệm Phong còn chuẩn bị một bát canh cho Mục Vân. Buổi tối Mục Vân tức giận khi nhớ lại cảnh Niệm Phong ngồi thân thiết cùng Đề Vận. Trong lúc Niệm Phong đang ngồi tập luyện phát âm, Mục Vân lại cố tình ngồi chơi game. Niệm Phong nhìn mà tức cái mình. Lúc này Tử Tuệ đang ngồi chơi cùng Niệm Phong. Niệm Phong kể cho Tử Tuệ nghe chuyện ngày bé. Khi đó Mục Vân cứ thấy Niệm Phong thân thiết với người khác là tìm mọi cách chọc phá. Thậm chí Mục Vân còn mặc váy giả làm bạn gái chơi với Niệm Phong. Tử Tuệ cũng không thể ngờ một chàng trai lạnh lùng như Mục Vân mà hồi bé lại tinh nghịch như vậy. Ngày hôm sau Niệm Phong đi học thì lại thấy crush của mình quan tâm tới một bạn nữ khác. May là bên cạnh Niệm Phong còn có Tử Tuệ động viên. Cô nàng kia cứ nói những lời khó nghe với Niệm Phong, càng lúc càng quá đáng. Mục Vân đột nhiên xuất hiện ra tay bảo vệ Niệm Phong. Kia cũng cảm thấy bẽ mặt mà bỏ đi. Sau đó Mục Vân đưa cho Niệm Phong hộp kẹo ngậm để phục vụ cho việc tập luyện phát thanh của Niệm Phong. Mục Vân trở về nhà vẫn đang ôm bụng, đau đớn do bệnh dạ dày gây ra. Buổi tối Mục Vân ngủ gục ở trên bàn trong khi đang làm việc giúp Niệm Phong. Ngày hôm sau Niệm Phong nhận được điện thoại thông báo Đề Vận đang cấp cứu trong bệnh viện. Niệm Phong lập tức chạy tới bệnh viện. Thế nhưng Mục Vân lại cố ngăn cản Niệm Phong tới đó. Mục Vân chạy xe đạp đến tận ngoài đường để ngăn cản mà vẫn không được. Thế là Mục Vân quyết định đưa Niệm Phong tới bệnh viện. Chân Mục Vân một bên đi dép bên còn lại thì không, nhưng anh vẫn đưa Niệm Phong tới bệnh viện thăm Đề Vận. Niệm Phong vừa tới bệnh viện thì thấy bố Đề Vận đang ngồi ở ngoài đợi chờ kết quả khám sức khỏe của con trai. Chính lúc này Niệm Phong mới biết về bệnh tình của Đề Vận. Hóa ra Đề Vận bị giãn cơ tim. Hiện tại Đề Vận cũng đã qua cơn nguy kịch. Niệm Phong cũng cảm thấy nhẹ lòng hơn. Tuy nhiên bệnh tim của Đề Vận rất phức tạp. Tất cả các bác sĩ đều khuyên không nên phẫu thuật. Trước mắt chỉ có thể dùng thuốc trị liệu. Một lúc sau Mục Vân mang cháo tới cho Niệm Phong. Thế nhưng Niệm Phong lại lắc đầu không chịu ăn. Niệm Phong thấy Đề Vận đã tỉnh dậy lập tức chạy vào nói chuyện cùng. Trên đường về Niệm Phong cười như được mùa khi thấy đôi dép của Mục Vân. Cô còn lấy máy ảnh ra chụp lại. Thế là Mục Vân quyết định đạp xe về một mình. Đêm đến Niệm Phong cũng đã vào giấc ngủ. Mục Vân ngồi bên cạnh Niệm Phong lẩm bẩm một hồi. Đó toàn là những lời mà Mục Vân quan tâm lo lắng cho Niệm Phong. Khi Mục Vân rời khỏi phòng thì Niệm Phong mới mở mắt ra mỉm cười. Sáng ngày hôm sau Niệm Phong lại chu đáo chuẩn bị bữa ăn sáng cho Mục Vân. Một lúc sau Mục Vân còn được Niệm Phong bắn tim cho. Anh nhanh tay bắt lấy tình yêu thương hiếm hoi này. Buổi tối hai người ngồi xem phim, Niệm Phong ngồi khóc tốn mấy bịch giấy lau. Ngày hôm sau Niệm Phong tới lớp học phát âm thì được cô giáo khen ngợi. Niệm Phong đã có tiến bộ nhiều hơn so với lúc trước. Ra khỏi lớp học Niệm Phong bỗng dưng còn được crush tặng cho chiếc micro có thể phụ trợ cho việc học phát âm. Niệm Phong nhận món quà mà cảm thấy rất vui sướng.
Thế là từ giờ Niệm Phong cứ cầm món đồ đó để chăm chỉ luyện tập. Sau khi tan học, Niệm Phong lại tới bệnh viện thăm Đề Vận. Ngày hôm sau là ngày trường học tổ chức buổi lễ kỷ niệm. Mấy bạn học sinh nữ đang trang điểm lộng lẫy để chuẩn bị cho buổi diễn ngày hôm nay. Thầy giáo tới thông báo hôm nay trường học có lãnh đạo của Bộ Giáo dục đến tham gia lễ kỷ niệm trường. Thầy đề nghị các bạn phải tẩy trang đi ngay lập tức. Thế là tất cả các bạn học sinh nhốn nháo lên đi tẩy trang. Không hiểu kiểu gì mà tự dưng Niệm Phong bị một bạn cố tình huých vào người. Mặt cô nàng còn vênh vênh váo váo trông rất láo. Tử Tuệ tức giận định chạy ra dạy cho nữ sinh đó một bài học. Nào ngờ crush của Niệm Phong lại chạy ra khoác áo cho cô ta. Niệm Phong rất buồn bã nhưng vẫn may là còn có Tử Tuệ bên cạnh an ủi. Tới lúc phải lên sân khấu rồi, Niệm Phong và Tử Tuệ mới phát hiện Niệm Phong đã để quên bản thảo ở trong phòng trang điểm. Mục Vân lập tức chạy vào phòng trang điểm tìm kiếm. Thế nhưng đến lúc Mục Vân tìm thấy thì Niệm Phong đã ở trên sân khấu mất rồi. Niệm Phong hiện đang trong tâm thái rất lo sợ do không còn nhớ bản thảo, cho nên cô đã lấy những điều thực tế mà bản thân mình đã trải qua để phát biểu cho tất cả mọi người ở đây nghe. Không ngờ Niệm Phong lại được rất nhiều người ngồi dưới hội trường ủng hộ, đến cả Mục Vân cũng phải lấy điện thoại ra quay lại khoảnh khắc này. Buổi tối trở về nhà, Mục Vân và Niệm Phong lại chí chóe với nhau như chó với mèo. Mục Vân chỉ ngồi xem tivi thôi cũng bị Niệm Phong chửi cho một trận. Mục Vân ngơ ngác như chú chó lác, không hiểu tại sao lại bị chửi. Ngày hôm sau khi đi cùng Mục Vân và Tử Tuệ, mặt Niệm Phong cứ xị ra. Lúc này Niệm Phong đột nhiên nhìn thấy người tình trong mộng khiến cô hoang mang chút nhẹ. Niệm Phong định quay người đi thì lại đụng trúng Mục Vân. Tần Nhiêu thấy mấy người liền đi ra khen Niệm Phong về tiết mục biểu diễn ngày hôm qua. Đúng lúc này lại có hai bạn nữ đi qua xỉa xói nói lời không hay với Niệm Phong. Mục Vân và Tử Tuệ đứng đó nghe thấy thì vô cùng bức xúc. Trở về nhà, Niệm Phong ngồi học bài rất chăm chỉ. Thế mà Mục Vân không biết sống chết lại đi vào quậy đục nước chỉ vì muốn Niệm Phong nấu ăn cho mình. Đương nhiên Niệm Phong nhất định không chịu ra nấu cơm cho Mục Vân. Hết cách Mục Vân đành phải tự mình vào bếp. Mục Vân đang định mang cơm cho Niệm Phong thì cô lại đi ra ngoài. Mục Vân đành phải đổ chỗ cơm đó đi. Lúc này Niệm Phong đang ở trong bệnh viện thăm Đề Vận. Đề Vận còn cho Niệm Phong xem lại đoạn video mà Mục Vân đã gửi cho anh. Bởi vì trong bài diễn thuyết Niệm Phong đã kể đến chuyện của mình và Đề Vận. Tối đó sau khi biết chuyện, Niệm Phong đã hành xử dịu dàng hơn rất nhiều. Cô không còn gắt gỏng khó chịu với Mục Vân nữa. Thế nhưng Mục Vân lại cố tỏ ra bản thân đang rất là giận Niệm Phong. Mục Vân còn giả vờ chơi game mà thư viện thì đâu có mở. Càng ngày Niệm Phong càng sát lại gần Mục Vân hơn. Con tim của Mục Vân cũng theo đó mà đập loạn nhịp. Suốt cả một buổi Niệm Phong cứ ôm vai bá cổ Mục Vân không chịu buông. Đối với Niệm Phong chuyện đó rất chi là bình thường. Thế nhưng đối với Mục Vân thì lại khác. Mỗi lần Niệm Phong sát lại gần là trái tim của Mục Vân lại đập rất nhanh. Hôm sau Mục Vân còn chuẩn bị đồ ăn sáng cho Niệm Phong. Niệm Phong ngơ ngác ngỡ ngàng không dám tin vào mắt mình. Sau đó Mục Vân còn cho Niệm Phong xem những tờ giấy nhớ hình trái tim được dán khắp bếp. Đó cũng là động lực khiến Niệm Phong vui vẻ hơn. Mục Vân còn được Niệm Phong khen đẹp trai. Trên lớp cô giáo đã khen bài văn của Niệm Phong rất hay. Bài văn đó có đề tài là tương lai của tôi. Trong bài viết Niệm Phong nói ước mơ của cô là được trở thành một bác sĩ. Cô giáo còn bảo mọi người nên tham khảo bài văn của Niệm Phong. Cả lớp ai ai cũng cảm thấy ghen tị, nói này nói kia. Mục Vân thấy vậy liền đứng lên nói cả lớp không nên coi thường ước mơ của người khác. Anh còn nói những lời mỹ miều khiến cả lớp phải ngưỡng mộ Niệm Phong và có lối sống lành mạnh hơn. Về nhà, Mục Vân vứt bỏ hết tạp chí của Niệm Phong đi để cô tập trung vào học hành. Ngày hôm sau Niệm Phong và Mục Vân cùng tới bệnh viện để học chung với Đề Vận. Vào một ngày đẹp trời, Mục Vân và Niệm Phong cùng nhau tới Bảo tàng Khoa học Kỹ thuật Dương Châu. Khi vào tới đây, Niệm Phong cứ làm gì là Mục Vân lại chụp hình lại. Rõ là điện thoại Mục Vân còn 85% pin. Vậy mà khi Niệm Phong bảo chụp hình gửi cho Đề Vận thì anh lại bảo hết pin rồi. Ngày hôm sau Niệm Phong đứng ngẩn ngơ ở cổng trường suy nghĩ cách để có được 500 nhân dân tệ. Cô muốn có số tiền này để mua quà tặng bạn. Tử Tuệ định cho Niệm Phong vay tiền nhưng cô đã từ chối. Đối với Niệm Phong, vay tiền chính là cách thức khiến tình cảm bị rạn nứt nhanh nhất. Tử Tuệ lập tức từ bỏ ý định cho cô bạn thân vay tiền. Đúng lúc này người phát tờ rơi đi ngang qua đưa Niệm Phong một tờ giấy. Trên đó có ghi tuyển người mẫu vẽ tranh chân dung. Làm người mẫu 4 tiếng sẽ nhận được 250 tệ. Niệm Phong quyết định sẽ làm công việc này để kiếm tiền. Tuy nhiên dạo gần đây trên mạng xã hội tràn ngập thông tin về những vụ mất tích. Buổi tối Niệm Phong vẫn quyết định tới phòng vẽ làm người mẫu chân dung. Tại đây chỉ có đúng một người đàn ông. Niệm Phong ngồi hẳn 8 tiếng thì nhận được 500 nhân dân tệ. Lúc này trong Niệm Phong tràn ngập cảm giác lo sợ. Nhớ lại lời dặn dò của Tử Tuệ, cô lập tức co giò bỏ chạy. Lúc này Mục Vân ở nhà đang lo lắng không biết Niệm Phong đã đi đâu. Mục Vân quyết định gọi điện cho Tử Tuệ hỏi rõ tình hình. Sau khi cúp máy, Tử Tuệ và Mục Vân lập tức chạy đến phòng tranh tìm Niệm Phong. Khi hai người tới đây thì phát hiện chú gấu bông Niệm Phong đánh rơi. Mục Vân lại càng cảm thấy lo lắng hơn. Anh lập tức chạy ra ngoài hỏi người dân quanh đây. Không lâu sau Mục Vân nhận được tin nhắn của Niệm Phong. Cô đã gửi vị trí cho anh. Mục Vân lập tức chạy đến vị trí mà Niệm Phong gửi. Tới đây thì thấy vẻ mặt của Niệm Phong rất mệt mỏi và hoảng sợ. Mục Vân liền cõng Niệm Phong về nhà. Trở về nhà Niệm Phong cũng đã bớt sợ hãi hơn nhiều. Đêm đến Niệm Phong lại bắt đầu bị mộng du. Mục Vân lại từ từ đưa cô vào phòng ngủ. Sáng ngày hôm sau thấy Mục Vân đang nằm cạnh Niệm Phong liền xoa đầu anh. Thấy Mục Vân tỉnh dậy, Niệm Phong liền xin lỗi vì chuyện tối qua đã nói dối anh. Đương nhiên Mục Vân nào dám trách mắng gì Niệm Phong. Mục Vân chỉ nhẹ nhàng nhắc nhở Niệm Phong lần sau không được như vậy nữa. Sau đó hai người lại cùng nhau tới bệnh viện gặp Đề Vận. Hai người còn mang bánh kem và quà của Niệm Phong dành tặng cho Đề Vận. Niệm Phong ở trường học xem bảng xếp hạng thành tích cảm thấy rất vui mừng. Lần này cô đã tiến bộ hơn những lần trước rất nhiều. Ngược lại Mục Vân lại cảm thấy buồn khi mà Niệm Phong không thể thi chung trường với anh.
Niệm Phong ngồi an ủi Mục Vân, cô còn tựa vào người anh khiến anh cảm thấy rất thích. Ngày hôm sau cả hai người tới sân bay Dương Châu chờ Đề Vận, đợi mãi mà vẫn không thấy Đề Vận đâu. Hóa ra Niệm Phong đã xem nhầm mã chuyến bay của Đề Vận, thế là hai người đã đến sớm hẳn 3 tiếng. Cả hai lại phải ngồi đợi ở sân bay một lúc lâu. Niệm Phong cũng đã ngủ thiếp đi mất. Sau 3 tiếng đồng hồ thì Đề Vận cũng đã tới. Mục Vân trông thấy liền đánh thức Niệm Phong dậy. Lần này cũng là lần cuối Niệm Phong được gặp Đề Vận. Trước khi Đề Vận lên máy bay, Niệm Phong đã dặn dò anh rất nhiều, đặc biệt là phải biết giữ gìn sức khỏe. Mục Vân chỉ chúc Đề Vận mau chóng bình phục để trở về trường học. Ngày thi của các cử nhân tương lai cũng đã tới. Dù vất vả nhưng phía sau Niệm Phong và Mục Vân luôn có hậu phương vững chắc. Bố mẹ lúc nào cũng ở phía sau chờ đợi hai người. Ngày tra cứu điểm thi, Niệm Phong vô cùng hồi hộp. Kết quả tổng điểm của cô là 428. Cuối cùng Niệm Phong cũng đã đỗ trường đại học mà cô mong muốn. Ngày nhập học cũng đã tới. Nơi đây chính là trường Đại học Minh Hiền. Mục Vân và Niệm Phong vẫn học chung một trường, vẫn ở bên cạnh nhau như hình với bóng. Vẻ mặt của Mục Vân vẫn lạnh lùng như ngày nào. Trong lúc xếp hàng ký tên bỗng xuất hiện một cô gái rất xinh đẹp. Cô gái đó cũng để mắt tới Mục Vân. Tất cả mọi người cũng hướng mắt về cô ấy vì vẻ ngoài rất xinh đẹp. Khi đi nhận ký túc xá, Niệm Phong mới biết mình có đặc quyền không phải ở trường. Niệm Phong vừa ra ngoài, Mục Vân đã chạy lại đưa cô chìa khóa nhà. Niệm Phong đi tới một căn hộ. Căn hộ này sẽ là nơi Mục Vân và Niệm Phong sinh sống trong suốt những năm tháng học đại học. Buổi tối Mục Vân vẫn chăm chỉ học bài, còn Niệm Phong đã ngủ từ khi nào không hay. Sáng hôm sau Mục Vân còn chuẩn bị đồ ăn sáng chờ Niệm Phong thức giấc. Thế nhưng Mục Vân đi tìm Niệm Phong khắp nhà vẫn không thấy đâu. Ngày hôm đó khi Mục Vân chơi bóng rổ trong trường, rất nhiều bạn nữ cổ vũ cho anh. Bạn gái xinh đẹp kia cũng để mắt tới Mục Vân. Trong lúc bất cẩn, Niệm Phong vô tình va phải cô bạn xinh gái đó. Nhân cơ hội này hai người con gái cũng làm quen nhau. Thấy có biến, Mục Vân liền chạy tới hỏi han Niệm Phong. Lúc này cả hai mới biết cô bạn xinh gái kia tên Dương Tình, một sinh viên ngành quản lý tài chính. Dương Tình muốn làm quen Mục Vân nhưng anh lại lơ đi không bắt chuyện với cô. Ngày hôm sau Niệm Phong vừa tới trường cất xe thì thấy một bé mèo đang bị mắc kẹt. Tử Tuệ thấy vậy lập tức chạy ra giúp cô bạn thân. Lúc này có hai bạn nữ bỗng lấy điện thoại ra quay lại cảnh tượng này. Niệm Phong và Tử Tuệ không quan tâm, vội vàng đưa bé mèo tới phòng khám thú y khám. Niệm Phong tận tình mang bé mèo về nhà chăm sóc. Mới về tới nhà đã dọa cho Mục Vân sợ chết khiếp. Có cho tiền Mục Vân cũng không dám lại gần bé mèo. Ngày hôm sau Mục Vân ngồi trong phòng chơi một mình, còn Niệm Phong thì đang ngồi ở bên ngoài chơi cùng Tử Tuệ và bé mèo. Bỗng dưng Mục Vân đi ra cho hai người xem đoạn video mọi người đang bàn tán trên mạng. Giang Cư Mận nói Tử Tuệ và Niệm Phong đang bạo lực bé mèo. Những người này toàn là những người tóc xì, lời nói họ phát ngôn toàn là những lời tầm bậy tầm bạ. Đoạn video này đã bị cắt ghép, chắc chắn người đó đang có ý đồ xấu với Niệm Phong. Tất cả mọi người đang căng như dây đàn thì Niệm Phong nhận được điện thoại số lạ. Còn chưa kịp hiểu chuyện gì thì người ở đầu dây bên kia đã mắng chửi Niệm Phong tới tấp. Ngày hôm sau tới trường, Niệm Phong không thể tránh khỏi việc bị mọi người bàn tán xì xầm. Lúc này Dương Tình đột nhiên xuất hiện nhặt sách giúp Niệm Phong. Đã vậy Dương Tình còn bày đặt an ủi Niệm Phong mọi chuyện rồi cũng sẽ qua thôi. Mục Vân xuất hiện đưa Niệm Phong về. Về tới nhà hai người quyết định quay clip đăng lên mạng xã hội đòi lại sự trong sạch cho Niệm Phong. Không ngờ làm vậy cũng chẳng có tác dụng gì. Đã vậy còn nhận được nhiều ý trái chiều hơn lúc đầu. Lần này Mục Vân quyết định quay lại đoạn video chỉnh chu hơn. Mục Vân và Niệm Phong quyết định quay lại toàn bộ quá trình, từ khi bé mèo bị mắc kẹt ở xe cho tới khi Niệm Phong đem bé mèo tới phòng khám thú y. Buổi tối Mục Vân cắt ghép lại đoạn video thật cẩn thận để đăng lên mạng xã hội. Cuối cùng những phản hồi tiêu cực cũng không còn nữa. Không những thế, bây giờ bé mèo còn được rất nhiều người biết đến. Sau đó bé mèo còn được ông chủ của một quán cà phê nhận nuôi. Nhân cơ hội này Niệm Phong cũng xin được vào đây làm phục vụ để có thể ở gần bé mèo. Tuyết Cầu là cái tên Niệm Phong và Tử Tuệ vắt óc suy nghĩ để đặt cho bé mèo. Dương Tình lại một lần nữa tới gặp Niệm Phong. Dương Tình nắm tay Niệm Phong chúc mừng cô đã thành công vượt qua kiếp nạn vừa rồi. Từ đầu tới cuối Mục Vân luôn có cảm giác bài xích Dương Tình. Dương Tình vừa đi khỏi, Mục Vân liền nhắc nhở Niệm Phong phải tránh xa người con gái nguy hiểm này. Ngày hôm sau Niệm Phong đang làm việc tại quán cà phê thì thấy một cậu bé cầm kéo cắt râu của Tuyết Cầu. Niệm Phong nhanh chóng chạy ra ngăn cản. Thế nhưng cậu bé đó lại không hiểu chuyện mà đứng khóc ăn vạ. Mẹ cậu bé đi ra đẩy Niệm Phong một cái thật mạnh. Đã vậy bà ta còn mắng Niệm Phong không ra gì. Không những thế, ông chủ cũng chạy tới mắng Niệm Phong. Lúc này Niệm Phong mới biết ông chủ chỉ muốn nhận nuôi Tuyết Cầu để thu hút khách hàng. Thật ra ông chủ cũng chẳng muốn chăm nuôi Tuyết Cầu gì cho cam. Niệm Phong tức cái mình không muốn tiếp tục công việc phục vụ này nữa. Niệm Phong muốn nghỉ việc rồi đưa Tuyết Cầu về chăm sóc. Nhưng chuyện đâu có đơn giản như vậy. Ông ta bắt Niệm Phong phải đền bù 50 tệ vì đã vi phạm hợp đồng. Chỉ có như vậy ông ta mới cho Niệm Phong bế Tuyết Cầu đi. Niệm Phong lập tức gọi điện cho Mục Vân cầu cứu. Lúc này Mục Vân sắp phải thuyết trình một báo cáo quan trọng. Thế nhưng anh vẫn quyết định chạy đến quán cà phê bảo vệ chân ái của đời mình. Mục Vân vừa chạy tới quán cà phê đã thấy Niệm Phong đang bị bắt nạt. Hồi ức ngày bé của Mục Vân chợt ùa về. Ngày xưa đó khi Mục Vân bị đám trẻ con trêu chọc, một mình Niệm Phong đã chạy ra bảo vệ anh. Trở về thực tại, ông chủ có vẻ khá sợ hãi khi thấy Mục Vân tinh thông luật pháp, thế nên ông ta cũng chẳng dám bắt nạt Niệm Phong nữa. Trên đường trở về nhà, Niệm Phong nài nỉ Mục Vân sờ Tuyết Cầu một chút, thế nhưng Mục Vân lại không dám sờ. Bàn tay anh tưởng chừng sắp chạm vào Tuyết Cầu thì lại đặt lên đầu Niệm Phong. Niệm Phong cầm Tuyết Cầu dọa cho Mục Vân một trận. Buổi tối Mục Vân vừa mới về nhà, Tử Tuệ đã lấy dép cho anh, thế nhưng Mục Vân lại không chịu đi đôi dép đó. Niệm Phong cũng đã chuẩn bị sẵn thức ăn cho Mục Vân. Khuôn mặt của Mục Vân lúc nào cũng lạnh như băng.
Ngày hôm sau Mục Vân được cử làm đội trưởng đội bóng rổ. Thế nhưng những người còn lại phản đối, họ không muốn nghe lời một đội trưởng như Mục Vân. Tất cả cũng chỉ vì cái thói ghen ăn tức ở. Thái độ quá đáng của các thành viên trong đội khiến Mục Vân bất lực không nói nên lời. Buổi tối ở nhà Tử Tuệ và Niệm Phong đã nấu sẵn cơm ngon canh ngọt chờ Mục Vân đi học về. Sáng hôm sau Niệm Phong còn chu đáo chuẩn bị canh để trong bình giữ nhiệt cho Mục Vân. Vậy mà ngày hôm đó cả đội bóng rổ bị thầy giáo phạt hít đất. Cả đám tức giận liên tục mắng Mục Vân không xứng đáng làm đội trưởng. Trong đội bóng rổ còn có Lâm Địch, cậu ấm nhà thầy thể dục. Lúc này Mục Vân mới biết chuyện. Ngày hôm sau một vụ ẩu đả diễn ra tại sân bóng rổ. Mục Vân bị một nhóm người lạ mặt đánh đập bầm dập. May mà Niệm Phong cùng một đám người nữa tới ngăn cản kịp thời. Ngày hôm sau buổi thi đấu bóng rổ cũng được diễn ra. Tất cả mọi người đều cổ vũ rất nhiệt tình cho Mục Vân. Kết quả đội của Mục Vân đã giành chiến thắng. Sau khi kết thúc trận đấu, Dương Tình đem một bó hoa tới tặng Mục Vân. Thế nhưng anh lại cho cô ăn một quả bơ to tướng. Mục Vân đứng dậy chạy về phía Niệm Phong. Dương Tình mặt dày mày dạn còn ra rủ Niệm Phong cùng đi ăn mừng. Ban đầu Mục Vân còn thay Niệm Phong từ chối. Ai ngờ Niệm Phong lại nhiệt tình đồng ý. Buổi tối Niệm Phong đi ăn mừng cùng đội bóng rổ. Mục Vân liên tục gắp thức ăn cho cô. Dương Tình thấy vậy liền cảm thấy rất khó chịu. Thế nhưng Dương Tình đâu có quyền cấm cản hai người. Dương Tình liên tục tiếp cận Mục Vân. Thế nhưng anh lại chẳng thèm bận tâm. Trong bữa ăn Mục Vân cảm thấy không được vui cho lắm. Vì vậy anh liền kéo Niệm Phong đi về. Về tới nhà Niệm Phong đã nhận được tin mừng. Cô đã được nhận vào làm việc cho một công ty lớn. Đúng lúc này bố mẹ hai người tới thăm hai con. Cả gia đình lại sum vầy ăn uống no say. Bố mẹ rất bất ngờ khi thấy hai con báo đã hòa thuận hơn xưa. Ngày hôm sau Niệm Phong tới tập đoàn U Dương để nhận việc. Vừa đến cô đã ngạc nhiên xen lẫn vui mừng khi thấy Tuyết Cầu ở đây. Một người đàn ông đang ngồi chơi cùng Tuyết Cầu. Anh ấy chính là U Dương Dư, giám đốc tập đoàn U Dương. Không ngờ Dương Dư lại biết rõ mọi thứ về Niệm Phong. Dương Dư tuyển Niệm Phong tới đây là để làm trợ lý riêng cho mình. Trách nhiệm của Niệm Phong là sắp xếp lịch trình cho giám đốc cùng giám đốc tham gia hoạt động kinh doanh. Ngoài ra cuối tuần còn phải đến nấu cơm cho Dương Dư. Niệm Phong cũng gật đầu đồng ý. Nhận việc xong Niệm Phong lại cùng Tử Tuệ tới gặp Mục Vân. Sau khi nghe Niệm Phong kể về công việc của mình, Mục Vân đã ngăn cản không muốn để cô đi làm. Thế nhưng Mục Vân nào có ngăn cản được quyết tâm của Niệm Phong. Buổi tối Tử Tuệ giúp Niệm Phong trang điểm xinh đẹp, bởi vì hôm nay crush của Niệm Phong tới đây chơi. Tuy nhiên ngay sau đó crush của Niệm Phong lại báo tin anh đã hẹn hò với Tề Viên. Cảm giác trong Niệm Phong lúc này rất hụt hẫng, cô liền chạy ra ngoài ngồi khóc một mình. Mục Vân cũng không thể để Niệm Phong bị tủi thân cô đơn như vậy, cho nên anh liền đi ra ngồi cùng Niệm Phong. Mục Vân hết mình an ủi Niệm Phong, còn cô chỉ biết khóc nức nở. Đến lúc Niệm Phong không còn khóc nữa, Mục Vân liền bế cô lên nhà. Ngày hôm sau Mục Vân đang ngồi một mình ở căn tin thì Dương Tình đột nhiên đi tới. Lần này cũng như bao lần khác, Mục Vân vẫn chẳng buồn nói chuyện với Dương Tình. Mục Vân dứt khoát đứng dậy chạy về phía Niệm Phong ngồi ăn cùng cô. Dương Tình và cô bạn thân ngồi bên này liên tục phán xét đôi chim gì. Hôm sau Tử Tuệ rủ Niệm Phong đi tập nhảy. Mục Vân không được rủ đành phải đứng ở ngoài nhìn trộm. Niệm Phong đăng ký tham gia thi nhảy cùng Tử Tuệ. Thế nhưng khi Niệm Phong tới nơi lại thấy có gì đó sai sai. Rõ ràng Niệm Phong đăng ký tham gia cuộc thi ngôi sao văn nghệ nhưng lại bị lôi tới cuộc thi vấn đáp. Thế nên Niệm Phong vừa bước vào phòng thi liền bị mọi người chỉ trích về phong cách ăn mặc. Hơn nữa Niệm Phong cũng chẳng biết phải trả lời các câu hỏi như thế nào. Mục Vân thấy vậy liền nghi ngờ tất cả chuyện này đều do Dương Tình. Thế nhưng Dương Tình chối bay chối biến không thừa nhận. Mục Vân cảnh cáo Dương Tình không được kiếm chuyện với Niệm Phong. Không những vậy Mục Vân còn nói dáng vẻ vô tội của Dương Tình thật đáng ghét. Tại cuộc thi năng khiếu văn nghệ, Tử Tuệ vẫn đang đợi Niệm Phong tới. Bên này Niệm Phong cũng nhanh chóng rời khỏi cuộc thi. Tới công ty Niệm Phong được giám đốc cử sang Mỹ thực tập một thời gian ngắn, tiện thể tham gia hội thảo y học. Nghe vậy Niệm Phong rất mừng. Buổi tối Niệm Phong và Mục Vân vẫn ăn cơm cùng nhau như mọi ngày. Mục Vân hỏi Niệm Phong ngày hôm nay đi làm thế nào. Niệm Phong cảm thấy đi làm rất vui. Cô cũng nói cho anh nghe chuyện bản thân được cử đi Mỹ thực tập. Nghe đến đây Mục Vân càng nghi ngờ tay giám đốc kia hơn. Mục Vân cảm thấy Niệm Phong nhất định sẽ cảm thấy hối hận khi đi làm tại tập đoàn U Dương. Đúng là Niệm Phong có hối hận thật. Thế nhưng cô hối hận vì không tới tập đoàn U Dương làm sớm hơn. Mục Vân hết lời khuyên ngăn Niệm Phong đừng đi Mỹ. Đúng lúc này Tử Tuệ lê lết tới nhà hai người. Tới nơi Tử Tuệ lập tức ngã ra sàn. May sao còn có Mục Vân và Niệm Phong ở bên cạnh chăm sóc. Hóa ra buổi tối bố Tử Tuệ đã ép con gái phải đi tiếp rượu. Về tới nhà Tử Tuệ còn bị bố mắng té tát. Đã vậy ông ta còn tát Tử Tuệ một cái đau điếng. Tử Tuệ tuyên bố kể từ nay về sau sẽ không bao giờ lấy của bố một đồng một cắc nào nữa. Sau đó Tử Tuệ đội mưa lớn tới nhà Niệm Phong. Lúc này Niệm Phong mới biết Tử Tuệ thường xuyên bị bố bạo hành như vậy. Hổ dữ không ăn thịt con mà bố Tử Tuệ nỡ đối xử với con gái như vậy. Ngày hôm sau Niệm Phong phải bốc thăm để chọn đồng đội cho mình. Niệm Phong bốc trúng một người tên Tiểu Thanh. Thế nhưng Niệm Phong nhìn mãi vẫn không thấy đồng đội của mình đâu. Niệm Phong đứng sững sờ trên sân khấu gọi điện cho Tiểu Thanh nhưng người đó không bắt máy. Lúc này nhìn Dương Tình trông có vẻ rất mãn nguyện khi thấy Niệm Phong rơi vào tình huống khó xử như vậy. Lúc này bùa hộ mệnh của Niệm Phong đột nhiên xuất hiện, không ai khác người đó chính là Mục Vân. Mục Vân đã tự mình đứng lên nhận làm đồng đội với Niệm Phong. Mọi người xung quanh cũng đồng tình với quyết định này. Nhờ có đồng đội xuất sắc như Mục Vân mà cuộc thi diễn ra rất thuận lợi. Dương Tình có vẻ rất cay con chim cú nhưng lại chẳng làm được gì. Buổi chiều Niệm Phong đang mua nước ở cửa hàng tiện lợi thì Dương Tình đột nhiên đi tới. Dương Tình tới đây là để mời Niệm Phong tới dự sinh nhật của mình. Niệm Phong cũng không ngần ngại mà đồng ý. Buổi tối Niệm Phong đi cùng Tử Tuệ tới buổi sinh nhật của Dương Tình. Nhỏ Dương Tình vừa gặp Niệm Phong liền dắt cô tới một căn phòng.
Nhìn mặt Dương Tình là biết cô ta sắp giở trò. Không ngờ Dương Tình lại cho Niệm Phong nghe đoạn ghi âm liên quan tới bố mẹ Mục Vân. Dương Tình bắt đầu thao túng tâm lý Niệm Phong. Niệm Phong sợ hãi không tin những gì Dương Tình nói là sự thật. Sau đó Niệm Phong mang theo khuôn mặt thất thần bước ra ngoài. Biết Niệm Phong mắc chứng bệnh rối loạn tâm lý, Dương Tình liên tục nói những lời nói như nhát dao đâm vào trái tim Niệm Phong. Mục Vân đột nhiên xuất hiện. Sau khi cảnh cáo Dương Tình, Mục Vân liền bế Niệm Phong về nhà. Niệm Phong trở về nhà lại bắt đầu kích động. Cô rất tin những gì Dương Tình vừa mới nói. Khi nãy Dương Tình đã nói với Niệm Phong những lời cay đắng. Bố mẹ Mục Vân nhận nuôi Niệm Phong vì muốn chuộc lỗi. Mục Vân đối tốt với Niệm Phong như vậy cũng chỉ vì muốn chuộc lỗi thay bố mẹ. Niệm Phong quyết định từ nay sẽ cắt đứt quan hệ với gia đình Mục Vân. Niệm Phong kích động đẩy Mục Vân khiến tay anh chảy máu. Ở bên ngoài, Niệm Phong nhớ lại những kỷ niệm đẹp bên gia đình và Mục Vân. Niệm Phong đang ngồi uống bia giải sầu thì có hai tên đầu đường xó chợ đi qua. Thấy Niệm Phong đã say ngoác cần câu, hai tên khốn này định giở trò lưu manh. May mà Mục Vân kịp thời xuất hiện, vì phải đỡ cho Niệm Phong mà Mục Vân bị hai thằng khốn kia đánh tơi tả. May mà có người đi qua giải vây. Sau đó Mục Vân liền đưa Niệm Phong về nhà. Trong lúc không tỉnh táo, Niệm Phong liên tục nói Mục Vân đừng đi. Mục Vân vừa đi ra ngoài thì Niệm Phong đã tỉnh dậy. Niệm Phong nhớ lại những điều Dương Tình đã nói với mình. Trong tay Dương Tình có đầy đủ chứng cứ có thể kết tội bố mẹ Mục Vân. Nước mắt Niệm Phong tuôn rơi như mưa. Mục Vân đi vào an ủi thì cô lại đẩy ra. Suốt cả đêm Mục Vân ngồi bên chăm sóc cho Niệm Phong. Đến lúc Mục Vân ngủ thiếp đi thì Niệm Phong tỉnh dậy. Niệm Phong vào trong nhà tắm gọi điện khóc lóc với Đề Vận. Vừa nói được vài câu, Niệm Phong đã quay về phòng lấy đồ mang đi. Buổi sáng Mục Vân thức dậy đã thấy Niệm Phong không còn ở đây nữa. Mục Vân lập tức gọi điện cho Tử Tuệ. Thế nhưng Tử Tuệ cũng không biết Niệm Phong đang ở đâu. Mục Vân lại gọi cho Tần Nghiêu. Lúc này tâm trạng của Dương Tình rất tốt. Dương Tình vui vẻ ngồi chơi piano trong nhà. Biết chuyện Dương Tình hại Niệm Phong, anh trai Dương Tình liền đi tới hỏi cho ra nhẽ. Hóa ra toàn bộ đoạn ghi âm và bằng chứng Dương Tình nắm trong tay đều do cô ta ngụy biện ra. Đoạn ghi âm cũng đã bị cắt ghép lại. Chuyện khi xưa thực hư ra sao? Thật ra chính gia đình nhà Dương Tình đã ép giá thu mua tập đoàn Trắc Thị khiến gia đình Niệm Phong nhà tan cửa nát. Trong chuyện này Niệm Phong là người vô tội, thế nhưng Dương Tình vẫn muốn thấy Niệm Phong phải đau khổ. Dương Tình vừa tới trường học đã bị Mục Vân cảnh cáo thêm lần nữa. Vậy mà Dương Tình lại dám cho Mục Vân nghe đoạn ghi đã cắt ghép đó. Nghe xong Mục Vân không nói không rằng trực tiếp đi về nhà. Lúc này bố mẹ cũng đang sốt sắng lo lắng cho Niệm Phong. Hai ông bà đều đứng ngồi không yên. Mục Vân đi tìm Niệm Phong ở khắp mọi nơi. Những người anh em chí cốt của hai người cũng miệt mài tìm kiếm Niệm Phong. Đã vài ngày trôi qua nhưng họ vẫn chưa biết Niệm Phong đang ở đâu. Lúc này Niệm Phong đã dọn đến một căn phòng. Cô đột nhiên nhìn thấy một con bọ trên bàn. Con bọ khiến Niệm Phong nhớ lại khoảnh khắc ở cùng gia đình Mục Vân. Mải đứng nghĩ thì bị nước sôi đổ vào tay. Niệm Phong liền đi lên nóc nhà đứng hét thật lớn. Sau đó Niệm Phong đến tìm thầy hiệu trưởng xin đổi tên thành Trắc Y Phong. Cô không muốn dùng họ Tô nữa. Thầy giáo cũng đành phải giúp cô thôi chứ biết làm sao. Niệm Phong đang ngồi ở ngoài khuôn viên trường thì Dương Tình lại đi tới. Dương Tình còn giả bộ an ủi Niệm Phong. Lần này Niệm Phong cương quyết không để Dương Tình thao túng tâm lý mình. Sau đó Niệm Phong tới quán cà phê ngồi nói chuyện cùng Tử Tuệ. Tử Tuệ biết chuyện Niệm Phong được gia đình Mục Vân nhận nuôi thì rất ngạc nhiên. Tử Tuệ cũng bắt đầu kể về những điều kỳ lạ liên quan tới Dương Tình. Thật ra Dương Tình chẳng khác nào một con rắn độc. Lúc này Niệm Phong cũng mới ngộ ra. Mục Vân nghe được tin tức về Niệm Phong lập tức chạy tới tìm cô. Không ngờ khi Mục Vân tới, nơi đập vào mắt anh lại là cảnh Niệm Phong đang ôm Đề Vận. Đề Vận ở bên nước ngoài nghe tin Niệm Phong gặp chuyện lập tức bay về chỉ để an ủi cô. Mặc dù với tình trạng sức khỏe hiện tại Đề Vận cũng chẳng còn sống được bao lâu. Mục Vân đứng nhìn được một lúc lại không thấy hai người đâu nữa. Một lúc sau Niệm Phong dẫn Đề Vận về nơi ở mới của mình. Buổi tối hai người cùng nhau đi ăn lẩu. Niệm Phong lại nhớ Mục Vân nữa rồi. Sau khi ăn xong Niệm Phong hào phóng nhận thanh toán tiền. Nhưng sau bữa này thì cô cũng không còn đồng nào trong ví. Niệm Phong còn chu đáo bắt taxi cho Đề Vận đi về trước, còn Niệm Phong vẫn đang ngồi một mình. Bây giờ Niệm Phong mới mở điện thoại lên. Mẹ đã gửi cho Niệm Phong rất nhiều tin nhắn. Bà thật sự rất nhớ Niệm Phong. Đương nhiên bà rất lo lắng cho con gái. Mặc dù Niệm Phong không phải là con ruột của bà nhưng bà yêu cô hơn cả sinh mệnh. Mục Vân gọi điện cho Niệm Phong mà cô vẫn không nghe. Mở ví ra thì chẳng còn đồng nào. Niệm Phong quyết định nằm ngủ ở bên ngoài thì có người vô gia cứ đi tới không cho cô nằm ngủ ở đây. Niệm Phong quyết định về ký túc xá. Vừa chợp mắt được vài giây thì bị người trông coi ở đây bắt. Vậy là Niệm Phong bị đưa tới phòng bảo vệ viết bản tường trình. Chú bảo vệ đã gọi Mục Vân tới đón Niệm Phong. Khi Mục Vân tới thì Niệm Phong lại chẳng muốn đi cùng. Đề Vận cũng tới đây để đón Niệm Phong về. Mục Vân tức giận đấm tay thật mạnh vào tường. Niệm Phong về nhà cùng Đề Vận. Ngày hôm sau Đề Vận ở nhà bất ngờ khi được Niệm Phong chuẩn bị đồ ăn sáng cho mình. Vừa ngồi ăn được một lúc thì có người bên ngoài gõ cửa. Mục đích Mục Vân tới đây là để đưa Niệm Phong về nhà. Thế nhưng đâu có dễ dàng như vậy. Vì hành động này của Mục Vân mà Niệm Phong càng tức giận hơn. Niệm Phong trực tiếp bỏ ra ngoài, còn Mục Vân thì ở lại ngồi nói chuyện cùng Đề Vận. Đề Vận hứa sẽ giúp Mục Vân. Ngay cả Đề Vận cũng cảm thấy có người đã hãm hại Niệm Phong. Sau đó Mục Vân liền đưa đoạn ghi âm cho Đề Vận. Hai người liền mang vào trong phòng gửi cho một người bạn của Đề Vận kiểm tra. Người bạn đó đã đạt giải quán quân mấy mùa thi hacker Trung Quốc thì chắc chắn là sẽ được việc rồi. Trong lúc chờ đợi kết quả, hai người cùng nhau làm một trận liên minh huyền thoại. Quả nhiên đoạn ghi này đã được chỉnh sửa. Buổi tối Mục Vân đi về thì Niệm Phong cũng tới đây. Đề Vận cũng khuyên nhủ Niệm Phong nên về nhà. Ngày hôm sau Niệm Phong quyết định trở về gặp gia đình Mục Vân. Sau đó bố mẹ nuôi cho Niệm Phong xem hình của bố mẹ ruột. Bốn người họ đều là bạn thân từ bé.
Bọn họ cùng lớn lên bên nhau, cùng học tập, cùng đi du lịch, thậm chí đến ảnh cưới cũng chụp chung. Sau đó 4 người cùng nhau lập nghiệp, tất cả quyết định quay về nước để phát triển sự nghiệp. Trong thời gian lập nghiệp họ đã phải trải qua vô vàn khó khăn, cả bố cả mẹ đều nói hết lời nhưng Niệm Phong vẫn không tin. Niệm Phong vẫn quyết định cắt đứt quan hệ với gia đình Mục Vân. Trước khi về cô còn cúi đầu chào bố mẹ. 2 ngày sau Niệm Phong tới công ty thì được nhận thông báo cô không được đi Mỹ nữa. Khi Niệm Phong muốn ứng lương trước thì bị cấp trên chửi vào mặt. Một lúc sau Niệm Phong gặp Dương Dư, thấy vẻ mặt của Niệm Phong rất mệt mỏi, Dương Dư đã dẫn cô tới một nơi. Dương Dư tự mình pha rượu cho Niệm Phong uống. Niệm Phong thấy rượu ngon nên uống liên tiếp không dừng. Niệm Phong uống mãi cho tới khi say ngất ngửa. Niệm Phong kể cho Dương Dư nghe những câu chuyện cô đã trải qua trong cuộc sống, đặc biệt là câu chuyện về Đề Vận, cậu bạn mắc bệnh tim rất nặng của cô. Thấy Niệm Phong ngủ thiếp đi, Dương Dư liền đưa cô ra ghế nằm ngủ. Anh cũng ngồi ngủ ở bên cạnh cô. Một lúc sau Niệm Phong bị mộng du, cô đã đi ra ngoài đường từ khi nào không hay. Đột nhiên lúc này có một chiếc ô tô sắp lao tới, may mà có Mục Vân chạy ra kéo Niệm Phong lại kịp thời. Hóa ra trước đó Niệm Phong đã gọi điện cho Mục Vân nói linh nói tinh, biết rõ Niệm Phong đang say nên Mục Vân đã hỏi địa chỉ để tới đón. Chính Niệm Phong đã gửi vị trí cho Mục Vân. Niệm Phong cảm thấy xấu hổ liền lấy tay bịt miệng Mục Vân lại. Sau đó Mục Vân còn đi mua nước giải rượu cho Niệm Phong uống. Đến bây giờ Niệm Phong mới biết bản thân hay bị mộng du. Từ bé cho tới lớn toàn là Mục Vân ở bên cạnh trông nom Niệm Phong lúc ngủ. Thấy Niệm Phong đang bị lạnh, Mục Vân liền ôm cô vào lòng. Sáng hôm sau hai người cùng nhau ăn sáng. Mục Vân đưa cho Niệm Phong xem những đoạn video anh quay bố mẹ. Mẹ lúc nào cũng mong ngóng Niệm Phong sẽ quay về, cho nên ngày nào bà cũng dọn dẹp phòng ngủ của Niệm Phong. Trước kia bố không bao giờ đụng đến rượu bia, vậy mà kể từ khi Niệm Phong bỏ đi ông lại thường xuyên uống rượu. Mỗi khi say bố lại lôi hình của Niệm Phong ra ngắm. Như vậy cũng đủ để biết tình yêu thương bao la của bố mẹ dành cho Niệm Phong to lớn đến nhường nào. Mặc dù họ không phải là bố mẹ ruột của cô nhưng họ rất yêu cô. Niệm Phong rất đau lòng nhưng cô vẫn chưa thể tiếp nhận được mọi chuyện. Đến khi Mục Vân đưa Niệm Phong về nhà mới phát hiện Đề Vận bị ngất đang nằm dưới sàn. Mục Vân và Niệm Phong nhanh chóng đưa Đề Vận tới bệnh viện. May mà Đề Vận không sao. Buổi tối Mục Vân đang nằm co ro trên ghế thì Niệm Phong mang chăn ra đắp cho anh. Niệm Phong còn ngồi lại vuốt tóc Mục Vân. Ngày hôm sau ở bên phía công ty, Dương Dư đang nói chuyện với một đối tác nước ngoài. Dương Dư đang cố gắng làm mọi chuyện tốt nhất có thể cho Niệm Phong. Thế nhưng Dương Tình, cô em gái của anh thì trái ngược hoàn toàn. Dương Tình sắp xếp mọi chuyện khiến Niệm Phong phải thôi việc. Niệm Phong ở công ty thì bị cấp trên đày đọa đến mức cô phải viết đơn xin nghỉ việc. Niệm Phong đang định gửi đơn thôi việc cho giám đốc thì Dương Dư lập tức nhận ra. Anh biết thừa trên tay Niệm Phong đang cầm giấy xin thôi việc. Dương Dư đã nhanh chóng nói ra điều kiện tốt nhất cho Niệm Phong. Anh nói rằng sắp tới công ty có kế hoạch triển khai nghiên cứu thuốc chữa bệnh giãn cơ tim. Vì vậy công ty sẽ cần tìm một vài người để tiến hành nghiên cứu. Dương Dư rất thông minh khi nhắc tới Đề Vận, cậu bạn thân của Niệm Phong. Hơn nữa Dương Dư đã chỉ định Niệm Phong đại diện cho công ty đến làm trợ lý cho Thomas. Niệm Phong rất vui mừng, ý định xin nghỉ việc của cô cũng theo đó mà tan biến. Sau đó Niệm Phong lập tức đến bệnh viện kể chuyện cho Đề Vận nghe. Ngày hôm sau Niệm Phong và Mục Vân đi ăn mì cùng nhau. Mục Vân đột nhiên nhìn thấy áo của Niệm Phong đã bị rách. Mục Vân muốn mua cho Niệm Phong một chiếc áo mới. Vừa nói xong thì bụng Mục Vân đau quằn quại phải vào nhà vệ sinh ngay lập tức. Thế nhưng anh vẫn cố đạp xe đưa cô về nhà. Sau đó Mục Vân cùng Tần Nghiêu đi shopping để mua áo mới cho Niệm Phong. Thế nhưng hai thanh niên lựa qua lựa lại cả một buổi mà vẫn chẳng chọn được cái áo nào. Ngày hôm sau Niệm Phong tới công ty làm việc thì bị mấy người phụ nữ ở đây chê bai chiếc áo rách. Dương Dư đi ngang qua vô tình bắt gặp cảnh tượng này. Vậy nên buổi tối sau khi tan làm Dương Dư đã dẫn Niệm Phong đi mua sắm. Sau đó Dương Dư còn được Niệm Phong dạy đi xe đạp. Tới nơi mua sắm quần áo, Niệm Phong thấy đồ ở đây quá mắc nên không dám mua. Thế nhưng những bộ quần áo này đối với Dương Dư chỉ là mũi đốt inox. Dương Dư đã xúi nhân viên ở đây báo với Niệm Phong rằng hôm nay cửa hàng có ưu đãi giảm giá 70%. Có như vậy Niệm Phong mới đồng ý để Dương Dư trả tiền. Sau đó Dương Dư đưa Niệm Phong về nhà. Lúc này Mục Vân cũng đang đứng đợi trước cửa nhà. Trên tay Mục Vân đang cầm túi đồ để tặng Niệm Phong. Thấy cảnh này Mục Vân tức giận đi về bỏ lại chiếc túi trước cửa. Niệm Phong vẫn mang chiếc túi đó vào nhà. Bên trong là chiếc váy Mục Vân đã mua cho Niệm Phong. Niệm Phong cảm thấy rất vui mừng liền đem chiếc váy cất vào trong tủ. Ngày hôm sau Niệm Phong mới tới công ty đã bị cấp trên giận cá chém thớt. Cũng bởi vì hôm qua Niệm Phong được Dương Dư đưa đi mua đồ. Niệm Phong ở công ty tìm thấy một bản hồ sơ thỏa thuận thu mua cổ phần của hai tập đoàn Trác Dương và U Dương. Tập đoàn Trác Dương chính là của bố mẹ Niệm Phong. Niệm Phong cảm thấy hoài nghi liền lấy nó ra xem. Thấy có người đi tới Niệm Phong vội vàng chụp lại bản hợp đồng. Khi đã chụp xong Niệm Phong lập tức đem nó tới bệnh viện cho Đề Vận xem. Hiện tại Niệm Phong đang nghi ngờ tập đoàn U Dương có liên quan đến sự ra đi của bố mẹ cô. Bởi lẽ bố mẹ cô đã ký bản hợp đồng này trước khi xảy ra tai nạn. Một lúc sau Niệm Phong tới quán nước cùng Tần Nghiêu. Niệm Phong lại cho Tần Nghiêu xem bản hợp đồng nhờ anh điều tra giúp mình. Buổi tối Niệm Phong đang đi ngoài đường nói chuyện điện thoại cùng Tần Nghiêu thì bắt gặp Tề Viên đang tình tứ cùng người con trai khác, mà Tề Viên lại chính là bạn gái của Tần Nghiêu. Chẳng phải Tần Nghiêu đang bị cắm cho một cái sừng to tướng sao? Niệm Phong thấy vậy liền đi ra trước mặt Tề Viên nói chuyện. Thế nhưng Tề Viên lại trơ trẽn tỏ ra không biết sợ là gì. Ngày hôm sau Niệm Phong thấy Tề Viên đang ngồi giận dỗi Tần Nghiêu liền đi lại chọc tức cô ta một phen. Đã vậy Niệm Phong còn đi ăn cùng hai người. Trong lúc ba người đang ngồi tại bàn ăn thì Mục Vân đột nhiên xuất hiện. Mục Vân định kéo Niệm Phong đi, cô buột miệng nói ra sự thật Tề Viên là con đàn bà giả dối. Tề Viên không cảm thấy có lỗi mà còn giận ngược lại Tần Nghiêu. Thấy vậy Tần Nghiêu lại chạy theo Tề Viên dỗ dành.
Buổi tối Tần Nghiêu đi ăn cùng Tề Viên thì mới phát hiện mình đã bị cắm sừng. Chính mắt Tần Nghiêu đã nhìn thấy những dòng tin nhắn tình cảm của Tề Viên và người khác. Khi Tề Viên từ nhà vệ sinh đi ra, Tần Nghiêu vẫn vờ như không biết gì. Đêm đó chính mắt Tần Nghiêu nhìn thấy Tề Viên lên xe cùng một người đàn ông khác. Thế nhưng cô lại nói dối anh rằng cô đã đi ngủ. Tần Nghiêu buồn bã quay về nhà gọi điện xin lỗi Niệm Phong. Ngày hôm sau Tần Nghiêu hẹn Niệm Phong đi cà phê. Tại đây Tần Nghiêu nhìn thấy Tề Viên ôm hôn thắm thiết người con trai khác. Tần Nghiêu tức giận chạy ra đấm tên kia một trận. Niệm Phong chạy ra cản lại bị Tần Nghiêu đẩy ngã xuống đất. Một lúc sau Tần Nghiêu mới nhận ra bản thân đã làm Niệm Phong ngã. Sau đó Tần Nghiêu lập tức bế Niệm Phong về nhà. Thấy Tần Nghiêu bế Niệm Phong cô nàng, Tần Nghiêu lập tức chụp ảnh gửi cho Mục Vân. Mục Vân xem xong thì rất tức giận. Buổi tối Mục Vân tới nhà gặp Niệm Phong. Niệm Phong cố tình che giấu vết thương nhưng vẫn bị Mục Vân phát hiện. Anh liền đi lấy đồ sơ cứu vết thương giúp cô. Chẳng hiểu kiểu gì một lúc sau hai người lại ngã đè lên nhau. Niệm Phong xấu hổ đuổi Mục Vân về. Đêm đó Mục Vân ngồi ngủ ở bên ngoài suốt cả buổi để canh chừng Niệm Phong. Mục Vân chỉ sợ Niệm Phong mộng du lúc ngủ. Ngày hôm sau Mục Vân tới phòng thí nghiệm hoàn thành phát minh cảm từ dành cho người ngủ hay bị mộng du. Sau đó Mục Vân liền đi vòng quanh phòng để kiểm tra xem thiết bị có ổn định hay không. Lúc này Niệm Phong đang ngồi ở quán cà phê cặm cụi làm việc. Mục Vân đến mà Niệm Phong cũng không biết, cứ phải để anh đây ngăn không cho cô làm việc. Mục Vân đưa Niệm Phong chiếc đồng hồ trí tuệ nhân tạo anh đã phát minh dành riêng cho cô. Khi Niệm Phong gặp sự cố thì nó sẽ báo ngay cho Mục Vân. Mới đầu Niệm Phong định không nhận, thế nhưng Mục Vân vẫn cố đeo nó vào tay Niệm Phong cho bằng được. Sau đó hai người nhắc đến chuyện thuê nhà. Cô gái ngồi bàn bên đột nhiên đi ra giới thiệu. Thật may khi cô ấy cũng đang tìm người ở ghép. Sau đó cô liền đưa Mục Vân và Niệm Phong đi xem phòng. Xem qua căn phòng một lượt, Niệm Phong lập tức đồng ý ký hợp đồng, bởi vì cái giá phải trả của nó khá là rẻ. Sau đó Mục Vân cùng Niệm Phong về nhà để vận dọn dẹp đồ đạc vào thùng. Đến tối hai người cũng đã dọn xong đồ về phòng mới. Mục Vân đang trên đường về nhà thì Niệm Phong ngồi xem lại cuốn nhật ký. Những kỷ niệm giữa Niệm Phong cùng Mục Vân chợt ùa về. Ngày hôm sau Niệm Phong ở lại công ty tăng ca đến tối muộn. Trước khi đi về Dương Dư còn mang cho Niệm Phong một lọ thuốc nhỏ mắt. Thế nhưng Niệm Phong nhất quyết không nhận. Trở về nhà thì thang máy khu chung cư của Niệm Phong bị hỏng cần phải sửa chữa. Trong lúc Niệm Phong đi lên nhà bằng thang bộ thì bị trẹo chân. Niệm Phong ngồi cầu thang được một lúc thì Mục Vân xuất hiện. Mục Vân liền cõng Niệm Phong lên phòng. Trước khi Niệm Phong vào nhà, Mục Vân đã kéo tay cô lại rồi nói lời tỏ tình với cô. Niệm Phong cảm thấy bối rối lập tức chạy vào phòng. Ngày hôm sau khi Niệm Phong đưa báo cáo của mình cho Monica thì cô ta đã phớt lờ. Sau khi đọc bản báo cáo, Thomas dành không ít lời khen có cánh. Thomas còn gọi Dương Dư tới nói chuyện. Bản báo cáo này là của Niệm Phong, thế nhưng Monica đã cướp công của cô. Monica ngang nhiên thừa nhận đó là bản báo cáo của mình. May mà Niệm Phong đã nghe được cuộc nói chuyện giữa Monica và Dương Dư. Lúc này Niệm Phong cũng không thể khoanh tay đứng nhìn người khác cướp công của mình được. Niệm Phong lập tức chạy ra vạch trần bộ mặt giả dối của Monica. Cuối cùng bản báo cáo của Niệm Phong cũng đã được thông qua. Sau khi tan làm, Niệm Phong lại chạy tới bệnh viện thăm Đề Vận. Nghe Niệm Phong tâm sự rằng Mục Vân đã tỏ tình cô, Đề Vận ngạc nhiên đến sặc cả nước. Đề Vận có ý định bỏ trốn khỏi bệnh viện. Niệm Phong biết tin liền mắng anh một trận. Ngày hôm sau Niệm Phong hẹn Tử Tuệ đi cà phê cà pháo. Lúc này Mục Vân đang mang tranh tới lắp trong phòng Niệm Phong. Buổi tối về nhà thấy bức tranh cửa sổ treo trên tường, Niệm Phong vô cùng hạnh phúc. Không những vậy, bạn cùng phòng còn dành không ít lời khen cho Mục Vân. Lúc này Mục Vân vẫn đang ngồi đợi Niệm Phong ở bên ngoài. Anh rất muốn rủ cô đi xem phim. Niệm Phong mang khăn xuống dưới nhà cho Mục Vân. Tới nước này Mục Vân vẫn cứng miệng cãi vì ghế ở đây êm nên anh thích ngồi. Thật chẳng hiểu kiểu gì, Niệm Phong luôn miệng bắt Mục Vân đi về. Thế là Mục Vân liền kéo Niệm Phong ngồi xuống dùng khăn khoác cho cả hai người. Niệm Phong cảm thấy rất bối rối, đang định bỏ lên phòng thì lại bị rơi dép. Trong lòng Niệm Phong cũng thích lắm, thế nhưng cô vẫn còn rất ngượng ngùng. Tưởng như Niệm Phong chạy lên nhà rồi nhưng cô vẫn đứng lấp sau tường ngó Mục Vân. Ngày hôm sau Niệm Phong vừa tan học đã chạm mặt Mục Vân. Cô chạy đi thì anh lại chạy theo. Mục Vân còn tặng Niệm Phong một hộp thức ăn bắt cô phải ăn bằng được. Ngày hôm nay Niệm Phong tới công ty nhưng lại không thấy hộp hồ sơ hôm trước đâu. Thật ra chính Dương Dư đã cất hộp hồ sơ đó đi. Trở về bàn làm việc, Monica lại làm khó làm dễ Niệm Phong. Monica bắt Niệm Phong xuống dưới hầm gửi xe tìm tài liệu ở trong cốp xe. Thế nhưng khi Niệm Phong chạy xuống đó lại chẳng thấy chiếc xe Monica bảo đâu. Cô mệt mỏi chạy khắp nơi tìm kiếm nhưng vẫn không tìm thấy. Niệm Phong lên trên báo với Monica thì lại bị ăn mắng. Một lúc sau Monica mới chợt nhớ ra bản thân không lái xe tới. Niệm Phong rất chi là cay con chim cú nhưng chẳng thể làm gì. Mục Vân đang ở sân bóng thì đột nhiên nhận được hình ảnh Niệm Phong đang đứng ôm Tần Nghiêu. Buổi tối Mục Vân đi ăn uống cùng bạn bè. Anh đã uống rất nhiều bia. Lúc này Mục Vân đã say ngoác cần câu nhưng vẫn uống. Tử Tuệ ngồi một bên không ngừng lải nhải bên tai Mục Vân. Tới khi Mục Vân say đến nỗi không biết gì, Tử Tuệ mới gọi Niệm Phong tới đón anh. Khi say Mục Vân liên tục gọi tên Niệm Phong. Cuối cùng Niệm Phong cũng phải chạy tới đón Mục Vân. Hai người ngồi ôm nhau tâm sự khóc lóc trước cửa nhà hàng. Trên đường về Mục Vân muốn hôn Niệm Phong một cái nhưng cô đã lấy tay chặn lại. Do đường về nhà còn quá xa nên Niệm Phong đã đưa Mục Vân tới khách sạn ngủ một đêm. Khi cả hai vào tới khách sạn, Mục Vân liên tục quấy rối khiến Niệm Phong không thể đi về. Sáng hôm sau Mục Vân đã thức dậy từ khi nào không hay. Anh cứ nằm đó ngắm nhìn Niệm Phong ngủ, cho đến khi Niệm Phong tỉnh dậy Mục Vân vẫn không để cô yên. Niệm Phong phải dùng sức bật dậy nhanh chóng rời khỏi đây để tới công ty làm việc. Niệm Phong vừa mới tới công ty đã bị Monica chèn ép. May mà còn có Dương Dư giải vây cho Niệm Phong. Không những vậy, Dương Dư còn báo cho Niệm Phong một tin vui.
Tuần sau dự án của Niệm Phong sẽ chính thức được khởi động. Buổi tối Niệm Phong lại tới bệnh viện thăm Đề Vận. Khi Đề Vận hỏi thật ra Niệm Phong cũng đang thích Mục Vân phải không thì Niệm Phong không biết phải trả lời như thế nào. Bởi vì hai người họ quá hiểu nhau nên Niệm Phong không thể biết thứ tình cảm mình dành cho Mục Vân là gì. Hơn nữa Niệm Phong cũng chưa giải quyết ổn thỏa chuyện giữa cô và bố mẹ Mục Vân. Ngày hôm sau Dương Tình đi vào phòng làm việc của Dương Dư. Tại đây Dương Tình nhìn thấy bản hợp đồng năm xưa. Dương Tình đã lấy điện thoại ra chụp lại. Khi Dương Tình bật máy tính lên thì thấy Dương Dư đang xem lại đoạn video Niệm Phong đứng trong kho lưu trữ xem bản hợp đồng này. Không biết Dương Tình lại có ý đồ đen tối gì nữa đây. Ngày hôm sau Niệm Phong đang ngồi học trong thư viện thì Mục Vân bỗng dưng đi tới. Mục Vân lập tức ngồi xuống cạnh Niệm Phong. Lúc này con tim của cả hai đều đập loạn nhịp. Tử Tuệ quyết định ra ngoài để hai người có không gian riêng. Niệm Phong tới công ty làm việc thì lại bị Monica bắt nạt. Khi Niệm Phong ngồi trên xe ô tô với Monica, chứng hoảng sợ của cô lại tái phát. Chuyện ám ảnh khi xưa bỗng chốc ùa về trong tâm trí Niệm Phong. Vì vậy mà Niệm Phong lập tức ngất đi khiến Monica hoảng sợ không thôi. Niệm Phong vừa tỉnh dậy đã thấy Mục Vân ngồi cạnh bên. Một lúc sau Niệm Phong đang ngồi ăn thì bố mẹ cũng sốt sắng chạy đến. Thế nhưng hai ông bà lại chỉ dám đứng ở bên ngoài nhìn vào trong. Ngày hôm sau khi Mục Vân ở bệnh viện chăm sóc Niệm Phong, anh liên tục nói với cô những điều rất khó hiểu. Mục Vân như vậy cũng chỉ vì được bạn bè dạy cách tỏ tình không hợp lý. Đang ở trong bệnh viện thì Mục Vân lại bế Niệm Phong ra ngoài. Mục Vân làm vậy chỉ vì Niệm Phong nói rằng mình muốn nhìn mây trời. Sau đó Mục Vân còn tặng Niệm Phong một vài món đồ mà cô không thích. Niệm Phong nói rằng mình chỉ thích hoa thôi. Mục Vân trợn tròn mắt ngạc nhiên. Ngày hôm sau Tần Nghiêu tới bệnh viện thăm Niệm Phong thì Mục Vân lại tỏ ra khó chịu. Mục Vân muốn đuổi Tần Nghiêu về thế nhưng người bị đuổi ra ngoài lại là anh. Buổi tối Niệm Phong lại phải mang quýt tới dỗ dành Mục Vân. Thế nhưng thanh niên hoi này vẫn bày đặt giận dỗi không thôi. Đúng lúc này Niệm Phong bỗng nhận được tin tốt từ phía Dương Dư. Dương Dư gọi điện thông báo nhờ có tài liệu của Niệm Phong mà Thomas đã tìm ra điểm đột phá cho dự án. Lô thuốc thử nghiệm đầu tiên cũng đã được sản xuất. Nghe xong Niệm Phong rất vui mừng. Mục Vân còn chưa kịp nói gì Niệm Phong đã gọi điện báo tin vui cho Đề Vận. Lúc này Dương Dư đang ở nhà ngồi ngắm ảnh của anh và Niệm Phong. Dương Tình tự dưng đi tới giật điện thoại của anh. Khi nhìn thấy bức ảnh Dương Tình tức muốn tăng huyết áp. Một lúc sau Dương Dư tới bệnh viện thăm Niệm Phong. Thế nhưng Mục Vân đã ngăn không cho Dương Dư vào phòng bệnh. Dương Dư vốn định tặng Niệm Phong một bó hoa nhưng Mục Vân lại nói cô dị ứng với hoa. Dương Dư chỉ đành đưa bản thảo dự án cho Mục Vân rồi đi về. Sáng hôm sau Niệm Phong dọn đồ để xuất viện thì thấy bản thảo trong ngăn bàn. Niệm Phong cũng đoán được ngày hôm qua Dương Dư đã tới đây. Một lúc sau Đề Vận mang một bó hoa lớn tới tặng Niệm Phong. Niệm Phong vui vẻ đón nhận bó hoa. Mục Vân đứng nhìn cảm thấy rất khó chịu. Anh còn giật lấy bó hoa Niệm Phong đang cầm. Trên đường về Mục Vân tức mình giật hết mấy bông hoa. Niệm Phong cũng bất lực không biết phải làm sao. Bên phía Tử Tuệ tình cảm của cô và Lâm Địch cũng đang tiến triển khá tốt. Lâm Địch còn tình nguyện để Tử Tuệ vừa livestream vừa trang điểm cho mình. Sau buổi live này trang cá nhân của Tử Tuệ bùng nổ lượt theo dõi. Sau đó cả hai cùng nhau đi dã ngoại ngoài trời. Hai người càng ngày càng thân thiết. Lúc này Niệm Phong đang tới gặp bác sĩ tâm lý. Ngày hôm nay bác sĩ sẽ thôi miên Niệm Phong để đi vào tiềm thức. Trong lúc thôi miên mọi ký ức thuở thơ ấu của Niệm Phong chợt ùa về. Trong ký ức của Niệm Phong cô cùng Mục Vân và bố mẹ đã chơi đùa rất vui vẻ. Buổi tối Niệm Phong đang ngồi ở nhà thì Đề Vận gọi điện hỏi han ngày hôm nay cô đi khám như thế nào. Chính Đề Vận đã giới thiệu cho Niệm Phong cô bác sĩ đó. Niệm Phong cũng nhớ rất nhiều chuyện lúc nhỏ. Thời thơ ấu của Niệm Phong đúng là rất tuyệt cả là vời. Mặc cho Niệm Phong luôn gọi Mục Vân là đồ ác ma nhưng lúc nào anh cũng ở bên cạnh cô chưa bao giờ rời xa. Đề Vận khuyên nhủ Niệm Phong vài câu rồi tắt máy. Sau đó Niệm Phong liền nhắn tin cảm ơn Mục Vân vì tất cả. Ngày hôm sau Niệm Phong cùng Thomas làm việc rất hăng say. Cô làm việc đến tối muộn cũng không biết chán. Thời gian trôi nhanh như chó chạy ngoài đường quốc lộ. Buổi dạ hội tốt nghiệp cũng đã tới. Hôm nay Niệm Phong đặc biệt trang điểm lộng lẫy xinh đẹp. Mục Vân cũng không kém phần điển trai đi tới. Thấy Niệm Phong mặc váy trễ vai, Mục Vân liền lấy áo khoác trùm kín người cô. Sau đó Mục Vân liền kéo Niệm Phong lên tầng. Tại đây chỉ có hai người đứng khiêu vũ với nhau. Kết thúc điệu nhảy, Mục Vân trao cho Niệm Phong một nụ hôn lãng mạn. Tới khi nhận ra bản thân đã đi hơi xa, Niệm Phong vội chạy xuống dưới nhà. Một lúc sau Niệm Phong ngồi uống rượu cùng Tần Nghiêu. Thấy Mục Vân đi tới, Tần Nghiêu còn cố ý trêu ngươi tỏ ra thân thiết với Niệm Phong. Mục Vân thấy mà tức đỏ con mắt. Mục Vân vừa ra tới cửa thì Dương Tình đánh xe tới. Được Dương Tình rủ đi chơi, Mục Vân lập tức lên xe mà không nghĩ ngợi nhiều. Niệm Phong chạy ra thì thấy Mục Vân đã đi cùng người con gái khác. Niệm Phong tức giận quay lại hội trường uống rượu. Sau đó Niệm Phong còn cùng Tử Tuệ tới quán bar Tăng 2. Lúc này Mục Vân đang ở nhà Dương Tình. Không ngờ Dương Tình lại lấy hợp đồng khi xưa của bố mẹ Niệm Phong ra để giao dịch với Mục Vân. Dương Tình bắt Mục Vân phải đồng ý làm bạn trai của mình thì mới cho anh xem bản hợp đồng đó. Niệm Phong và Tử Tuệ đang ở quán bar thì có vài người đàn ông tới gây sự. Trong lúc chạy trốn, Tử Tuệ và Niệm Phong vô tình bị mắc kẹt trong phòng mà không có lối thoát. Bên này Dương Tình vẫn đang bám lấy Mục Vân. Đã vậy Dương Tình còn trơ trẽn ôm Mục Vân từ phía sau. Mặc dù Mục Vân đã tỏ thái độ không thích nhưng Dương Tình vẫn cố chấp. Thật đúng là loại đàn bà không biết xấu hổ. Lúc này Niệm Phong đột nhiên gọi điện cho Mục Vân. Dương Tình lập tức cướp lấy điện thoại của Mục Vân rồi ném xuống đất. Mục Vân không nghĩ nhiều lập tức đi tìm Niệm Phong. Dương Tình như muốn phát điên. Cô trút hết sự tức giận lên đồ đạc trong nhà. Lúc này tình trạng bên phía Niệm Phong vô cùng cấp bách. May mà Tần Nghiêu kịp thời xuất hiện giải cứu Tử Tuệ và Niệm Phong. Hai tên côn đồ kia còn bắt Tần Nghiêu phải thanh toán thay bọn chúng. Chỉ có như vậy bọn chúng mới đồng ý để hai cô gái đi. Tần Nghiêu đi ra chuẩn bị thanh toán thì đột nhiên mất điện.
Nhân cơ hội nghìn năm có một, Tần Nghiêu đã nắm tay Niệm Phong chạy trốn. Tuy nhiên hai tên côn đồ vẫn tìm được hai người. Giữa bọn họ đã xảy ra xô xát ẩu đả. Lúc này Mục Vân cũng đã chạy tới đây. Mục Vân và Tần Nghiêu hợp sức đánh bại hai tên côn đồ mất dạy kia. Sau khi bị đánh, hai tên đó liền chạy mất dép, không dám quay đầu nhìn lại. Một lúc sau Niệm Phong và Mục Vân cãi nhau. Từ đó giữa hai người nảy sinh chiến tranh lạnh, không ai nói với ai một câu nào. Vài ngày sau Mục Vân đi gặp đối tác làm ăn, thế nhưng chẳng một bên nào muốn ký hợp đồng với Mục Vân. Một buổi tối nọ, Niệm Phong bế chú chó đi dạo rồi ngồi trên chiếc ghế mà khi trước Mục Vân hay ngồi. Trong lòng Niệm Phong bỗng cảm thấy nhớ Mục Vân một chút, thế nhưng cô lại không thèm nhắn tin hay gọi điện cho anh. Vài ngày trôi qua, Niệm Phong vẫn tới bệnh viện thăm Đề Vận đều đều. Đề Vận cứ nhắc tới Mục Vân là Niệm Phong lại dễ nảy lên. Lúc này Mục Vân cũng đã tìm được một người có hứng thú với dự án của anh. Công ty muốn hợp tác làm ăn chính là công ty công nghệ Thâm Hải. Chiều hôm đó Mục Vân hẹn Tần Nghiêu tới quán cà phê nói chuyện. Mục Vân cảm thấy rất chi là kỳ lạ khi công ty công nghệ Thâm Hải chủ động liên lạc với anh. Đã vậy quá trình đàm phán còn thuận lợi hơn so với những gì Mục Vân tưởng tượng rất nhiều. Mục Vân cảm thấy chuyện này không được bình thường cho lắm. Tần Nghiêu liền ngỏ ý giúp Mục Vân kiểm tra xem có mưu đồ ẩn giấu ở đây không. Tần Nghiêu cũng không quên trêu tức Mục Vân bằng cách khoe chiều nay anh sẽ đi xem phim cùng Niệm Phong. Vừa câu trước giúp đỡ thì câu sau đã chọc Mục Vân tức ói máu. Thế nhưng đây chỉ là câu nói bông đùa của Tần Nghiêu mà thôi. Ngày hôm sau Tần Nghiêu ngồi kiểm tra điểm bất thường của công ty công nghệ Thâm Hải. Tần Nghiêu phát hiện chủ tịch công ty là cậu của Dương Tình. Có lẽ Dương Tình đang âm thầm giúp đỡ Mục Vân xây dựng sự nghiệp. Thế nhưng Mục Vân không cần lòng tốt của Dương Tình. Ngay ngày hôm sau Mục Vân lập tức tới công ty công nghệ Thâm Hải để hủy hợp tác làm ăn với họ. Lúc này Dương Tình cũng đang ở đây. Dương Tình thấy vậy liền hoảng hốt chạy theo Mục Vân níu kéo. Mục Vân vẫn quyết định rời đi. Khi đi ăn cùng Tần Nghiêu, Mục Vân bỗng nhận được thông báo bản thân đã bị đuổi việc. Thế nhưng Mục Vân vẫn cảm thấy hết sức bình thường. Lúc này Niệm Phong đang thực tập tại một bệnh viện lớn, cứ rảnh chút là cô lại đến phòng Đề Vận chơi. Buổi tối Mục Vân trở về nhà nằm lướt điện thoại thì thấy hình ảnh của Niệm Phong và Đề Vận trên Weibo, nhìn mà tức cái mình mà. Ngày hôm sau Tử Tuệ và Tần Nghiêu tới bệnh viện thăm Niệm Phong thì thấy cô đang rất mệt mỏi và buồn bã. Niệm Phong như vậy vì cô mới nhận được một ca cấp cứu, bệnh nhân được cô cứu chữa đã không qua khỏi. Chuyện này khiến Niệm Phong nhớ lại ký ức kinh hoàng hồi bé. Trước khi đi về, Tử Tuệ và Tần Nghiêu còn cố ý nói cho Niệm Phong biết dạo gần đây Mục Vân hay bị đau dạ dày. Hôm nay Mục Vân cũng tới bệnh viện này thăm khám. Nghe xong Niệm Phong cảm thấy vô cùng lo lắng. Một lúc sau Niệm Phong đã tới tìm bác sĩ ở đây muốn hỏi thăm tình trạng sức khỏe của bệnh nhân tên Tô Mục Vân. Buổi tối Niệm Phong quyết định sang nhà Mục Vân chơi. Tại đây Niệm Phong nấu toàn những món Mục Vân thích ăn. Mục Vân cứ đi lại gần là Niệm Phong cầm dao lên dọa. Khi hai người ngồi nói chuyện, Mục Vân đã kéo Niệm Phong tựa vào vai mình. Mục Vân an ủi động viên giúp Niệm Phong xua tan mệt nhọc. Ngày hôm sau Mục Vân lại đi xin việc. Thế nhưng Mục Vân vừa mới tới công ty thì giám đốc công ty đó đã nhận được điện thoại cảnh cáo không được nhận người tên Tô Mục Vân. Mục Vân cứ tới công ty nào là bị công ty đó từ chối. Thế nhưng Niệm Phong lại rất thuận lợi trong công việc. Chỉ có điều chứng rối loạn hoảng sợ thi thoảng vẫn khiến Niệm Phong mệt mỏi. Sau bao nỗ lực cuối cùng ông trời cũng không phụ lòng Mục Vân. Tối đó Mục Vân vừa bị một công ty từ chối thì nhận được điện thoại của ủy viên quỹ khởi nghiệp Minh Hiền. Vốn khởi nghiệp của Mục Vân đã được phê duyệt. Mục Vân được như vậy cũng một phần vì có Niệm Phong giúp đỡ. Sau đó Mục Vân liền hẹn Tần Nghiêu và Niệm Phong đi ăn một bữa chúc mừng. Ngày hôm sau Niệm Phong và Tần Nghiêu cùng Tử Tuệ tới nhà Mục Vân ăn cơm. Tự dưng hôm nay Mục Vân lại vào bếp phụ Niệm Phong. Thế nhưng Mục Vân lại đổ hết phần rau ăn được vào thùng rác còn giữ gốc lại. Sau khi ăn uống no say, mọi người cùng nhau ngồi xem phim ma. Có điều Niệm Phong sợ thì còn có Mục Vân để ôm, còn Tử Tuệ có sợ thì cũng chẳng dám ôm Tần Nghiêu. Mọi người đang trong đà nhập tâm vào bộ phim thì bạn trai của Tử Tuệ tới. Lúc này Tử Tuệ đang giận Lâm Địch. Lâm Địch đã mua một đống vé mời mọi người đi xem kịch để hối lộ. Sau khi xem kịch xong, Mục Vân đưa Niệm Phong về nhà. Trên đường về Mục Vân tặng Niệm Phong một hộp nhẫn đôi. Thế nhưng cái cách Mục Vân tặng nhẫn cho Niệm Phong nó lạ lắm. Mục Vân cứ thế đưa hộp nhẫn cho Niệm Phong để cô tự lấy một chiếc. Thế nhưng Niệm Phong vẫn cảm thấy rất vui, chẳng biết ngoài kia thế giới yêu nhau kiểu gì. Khi đưa Niệm Phong về tới chung cư, Mục Vân đã tranh thủ hôn Niệm Phong một cái khiến cô xấu hổ không thôi. 2 ngày sau Mục Vân quyết định đi mua một con tắc kè hoa đem về nhà nuôi bởi vì Niệm Phong rất thích con này. Thế nhưng sau đó Mục Vân phải gọi Tần Nghiêu tới nhà giúp anh lấy lại tinh thần. Mục Vân nhìn thế nhưng không dám sờ vào con tắc kè. Mỗi khi sờ vào con tắc kè, thanh niên còn phải bịt khẩu trang, đeo mắt kính, găng tay cẩn thận. Ngày hôm sau Mục Vân còn giả vờ bị ốm để Niệm Phong quan tâm. Đây cũng là cái cớ để hẹn Niệm Phong tới chơi nhà. Ngày hôm sau Mục Vân đợi mãi mà vẫn chưa thấy Niệm Phong sang chơi. Đến tối muộn thì Niệm Phong mới đến. Niệm Phong đi vào nhà thì rất ngạc nhiên khi thấy hôm nay nhà cửa sạch sẽ bất thường. Mục Vân còn tự mình vào bếp chuẩn bị món bít tết cho buổi hẹn hò của hai người. Trong bữa ăn Niệm Phong dành không ít lời khen đi kèm không ít lời chê bai tay nghề nấu nướng của Mục Vân. Nói chung là Niệm Phong cảm thấy rất vui và hạnh phúc. Ăn xong hai người lại cùng nhau ngồi xem phim. Khi Niệm Phong đang nhập tâm vào bộ phim thì Mục Vân lén lút tắt TV đi. Mục Vân nhanh chóng xuất hiện với một diện mạo hoàn toàn khác. Khoảnh khắc này vẻ lạnh lùng bấy lâu của Mục Vân đã tan biến. Mục Vân đứng nhảy múa cho Niệm Phong xem. Từ trước tới giờ ngày hôm nay có lẽ là ngày Niệm Phong vui vẻ hạnh phúc nhất. Nhảy xong Mục Vân liền trao cho Niệm Phong một nụ hôn nồng cháy. Lúc này bên trong bỗng phát ra tiếng động lạ, thì ra đó là con tắc kè mà Mục Vân chuẩn bị tặng cho Niệm Phong. Khi Mục Vân mang con tắc kè hoa ra, Niệm Phong lại cảm thấy rất sợ hãi. Ngày hôm sau tới bệnh viện, Niệm Phong lại phải chứng kiến cảnh tượng người thân của bệnh nhân khóc thét đau đớn khi thấy bệnh nhân không qua khỏi.
Cảnh tượng này khiến Niệm Phong vô cùng sợ hãi. Niệm Phong lập tức tới tâm sự với Đề Vận. Đúng lúc này Thomas và Dương Dư đi vào báo cáo việc thử nghiệm thuốc của Đề Vận rất thuận lợi. Thế nhưng trên mặt Niệm Phong vẫn có nét buồn bã. Dương Dư thấy vậy liền chạy ra an ủi Niệm Phong. Mục Vân bỗng từ đâu xuất hiện, Niệm Phong liền chạy tới ôm Mục Vân vào lòng. Dương Dư thấy vậy đành phải âm thầm rời đi. Sau đó Niệm Phong và Mục Vân ra ngoài ngồi tâm sự. Niệm Phong vừa đưa được thìa cháo lên miệng thì bật khóc. Niệm Phong cảm thấy rất sợ hãi khi phải chứng kiến cảnh tượng sinh tử của bệnh nhân. May mà luôn có Mục Vân ở bên an ủi nên Niệm Phong cũng đỡ buồn hơn phần nào. Ngày hôm sau cả hai cùng nhau tới một tiệm bánh ngồi làm việc. Thế nhưng Niệm Phong chỉ ngồi ăn bánh chơi game giải trí. Nghe Niệm Phong nói muốn mở tiệm bánh, Mục Vân lập tức đầu tư vốn cho cô. Cả hai quyết định cùng nhau mở một tiệm bánh đúng như ước nguyện của Niệm Phong. Hai người đều cảm thấy vui vẻ khi đưa ra quyết định này. Ngày khai trương tiệm bánh diễn ra vô cùng thuận lợi, rất nhiều khách hàng tới tiệm ủng hộ hai người. Nhờ có sự giúp đỡ của Tử Tuệ nên buổi khai trương cũng không vất vả lắm. Buổi tối Đề Vận lại tới tiệm ăn thử bánh của Niệm Phong. Đến ngày hôm nay Đề Vận đã ăn thử tổng cộng 5 loại bánh. Khi Đề Vận nhắc tới Mục Vân thì Niệm Phong lại im lặng không nói gì. Đã vậy Đề Vận bèn lấy điện thoại của Niệm Phong nhắn tin rủ Mục Vân đi hẹn hò. Sau khi nhận được tin nhắn, Mục liền lên mạng tìm kiếm xem đi hẹn hò thì mặc gì. Ngày hôm sau Dương Tình cùng nhỏ bạn tới quán bánh của Niệm Phong. Hai cô nàng tỏ thái độ rất không tôn trọng Niệm Phong. Sau đó cả hai bên đấu võ mồm với nhau. Niệm Phong quyết định không thèm thanh toán bill cho hai người, coi như là bố thí cho kẻ không ra gì. Dương Tình và nhỏ bạn tức cái mình lắm mà không làm gì được. Buổi tối Niệm Phong đang ngồi làm bánh thì đột nhiên có hai thằng mất dạy xông vào quay tiệm bánh. Đã vậy hai ông kẽnh còn ăn nói linh tinh. Một trong hai thằng mất dạy đã ném chiếc bánh Niệm Phong chuẩn bị tặng Mục Vân xuống sàn. Hai thằng khốn vừa mới rời đi, Dương Tình đã gọi điện cảnh cáo Niệm Phong. Thật ra Niệm Phong cũng biết mọi chuyện đều do Dương Tình gây ra. Mục Vân vừa tới nơi đã an ủi Niệm Phong. Anh còn ăn những miếng bánh bị rơi dưới đất. Đối với Mục Vân đây là chiếc bánh ngon nhất anh được ăn. Nhờ vậy mà Niệm Phong cũng cảm thấy vơi đi nỗi buồn. Sau đó hai người cùng nhau đứng làm bánh. Niệm Phong quyết tâm làm bánh bởi vì ngày hôm nay chính là sinh nhật của Mục Vân. Làm bánh xong thì Niệm Phong châm nến, hát chúc mừng sinh nhật Mục Vân. Mục Vân liền ôm lấy Niệm Phong vào lòng. Đây cũng chính là sinh nhật đáng nhớ nhất của Mục Vân. Khi hai người trở về nhà thì thấy bạn cùng phòng của Niệm Phong đang bị bạn trai bạo hành. Mục Vân đã nhanh chóng xử lý tên đó. Thế nhưng tay của anh cũng đã bị thương. Niệm Phong nhanh chóng xử lý vết thương cho Mục Vân. Đến đêm Niệm Phong đi ra sờ má Mục Vân khi anh đang ngủ. Thấy Mục Vân mở mắt, Niệm Phong liền giả vờ bản thân đang bị mộng du. Mục Vân biết thừa nhưng vẫn bế Niệm Phong lên giường. Đã vậy anh còn tặng cô một chiếc hôn nhẹ. Ngày hôm sau là một ngày tồi tệ của Niệm Phong. Sau khi video bị phát tán trên mạng, tiệm bánh của Niệm Phong nhận được rất nhiều ý trái chiều. Cửa tiệm của Niệm Phong tạm thời phải đóng cửa. Khi hai người đang ngồi thất thần trước cửa tiệm thì Niệm Phong nhận được điện thoại của Dương Dư. Thuốc thử nghiệm trên người Đề Vận có vấn đề. Khi Đề Vận dùng thuốc đã xảy ra tác dụng phụ cực kỳ mạnh. Niệm Phong nghe xong ba chân bốn cẳng chạy tới công ty để bàn bạc với Dương Dư và giáo sư Thomas. Được biết bây giờ bọn họ cần phải điều chỉnh lại tỷ lệ thành phần thuốc. Như vậy đồng nghĩa với việc phải tiến hành thí nghiệm lại từ đầu. Nói chung là sẽ rất mất thời gian. Niệm Phong nghe xong lại càng cảm thấy lo lắng cho bệnh tình của Đề Vận. 3 ngày sau Niệm Phong tới nhà Dương Dư nấu ăn cho anh. Bởi lẽ lần trước Niệm Phong vẫn nợ Dương Dư một bữa ăn. Đã từ rất lâu rồi Dương Dư cũng không được ăn những món ngon như thế này. Tay nghề nấu ăn của Niệm Phong đã khiến Dương Dư càng si mê cô hơn. Những món ăn Niệm Phong nấu mang lại cho Dương Dư cảm giác gia đình. Thế nhưng lúc này Dương Dư cũng mới biết chuyện Niệm Phong đã có bạn trai. Trong lòng Dương Dư có chút nuối tiếc. Ngay từ lần đầu gặp mặt Dương Dư đã đem lòng thích Niệm Phong. Dương Dư còn tận tình chu đáo chuẩn bị một chiếc xe đạp cho Niệm Phong bởi anh biết cô rất sợ ngồi xe hơi. Sau đó Dương Dư còn đạp xe đưa Niệm Phong về nhà. Vừa về tới nhà thì Mục Vân đã từ đâu chạy tới. Mục Vân định kéo Niệm Phong lên nhà nhưng Dương Dư đã kéo tay Niệm Phong lại. Đúng lúc này Dương Dư nhận được điện thoại báo tin từ phòng nghiên cứu. Loại thuốc mới được điều chỉnh lại đã thành công. Niệm Phong nghe được lòng vui như Tết. Một tuần sau Niệm Phong từ Mỹ trở về. Niệm Phong vừa hạ cánh xuống sân bay thì anh chàng Mục Vân đã từ đâu chạy đến. Mục Vân bất ngờ hôn Niệm Phong một cái. Lúc này trái tim của cả hai đập liên hồi như đánh trống múa lân. Vừa về tới nơi Niệm Phong đã phải tới công ty làm việc. Tới công ty Niệm Phong nhận được một món quà rất đắt tiền từ Dương Dư. Monica đứng ở bên cạnh trông thấy liền tức sôi máu. Cái tính ghen ăn tức ở lại trỗi dậy. Xem ra Monica lại chuẩn bị ủ mưu tính kế hãm hại Niệm Phong nữa rồi. Monica lập tức báo tin này với Dương Tình. Ngày hôm nay cũng chính là ngày sinh nhật của Niệm Phong. Mục Vân ở nhà đã chuẩn bị tươm tất mọi thứ để cùng Niệm Phong đón sinh nhật. Thế nhưng Niệm Phong lại gọi điện báo tin cô phải tăng ca nên sẽ về muộn. Vừa cúp máy thì Mục Vân nhận được điện thoại của Dương Tình. Từ đầu đến cuối Dương Tình chỉ ngồi nói đều khiến Mục Vân tức sôi máu. Niệm Phong về tới khu chung cư thì thấy Mục Vân đang ngồi đợi mình. Bên cạnh anh còn có một chiếc bánh sinh nhật. Thế nhưng đập vào mắt Mục Vân lại là sợi dây chuyền trên cổ Niệm Phong. Cộng thêm với việc khi trước Dương Tình đã gọi điện kích đều. Cô ta nói sợi dây chuyền đó là của Dương Dư tặng sinh nhật cho Niệm Phong. Không những vậy Dương Tình còn thêm mắm thêm muối cho câu chuyện kịch tính hơn. Thế nên hiện tại Mục Vân cảm thấy rất khó chịu. Mục Vân quyết định không có đón sinh nhật xinh nhẽo gì hết mà đi thẳng về nhà. Niệm Phong toàn ném chiếc bánh vào thùng rác rồi nhưng lại không nỡ. Ngày hôm sau hai người đi ăn cùng Tử Tuệ và bạn trai của cô ấy. Suốt bữa ăn hai người không thèm hỏi han quan tâm nhau lấy nửa lời. Chẳng hiểu sao vừa ăn xong Tử Tuệ và Lâm Địch lại cãi nhau một trận. Niệm Phong phải chạy về nhà an ủi Tử Tuệ còn Mục Vân thì ở lại với Lâm Địch. Cả hai đôi chim di lúc này đều đang chiến tranh nội bộ.
Ngày hôm sau khi Mục Vân và Lâm Địch ngồi xem live của Tử Tuệ mới sợi dây chuyền Niệm Phong đeo là do cô bạn thân tặng. Sau khi vỡ lẽ, Mục Vân ngồi cười tủm tỉm suốt cả buổi. Buổi tối Mục Vân vội vàng chạy sang nhà Niệm Phong xin lỗi nhưng lại chẳng thấy cô đâu. Mở Weibo lên mới biết Niệm Phong đang đi bar cùng Tử Tuệ. Mục Vân lập tức chạy tới quán bar. Thế nhưng hôm nay quán bar tổ chức tiệc cosplay, Mục Vân phải hóa trang thành nhân vật nào đó thì mới được vào. Mục Vân lập tức co giò chạy đi mua đồ. Vừa ra đến cửa anh bị một chiếc xe tông vào chân. Lúc này ở trong quán bar Niệm Phong đang bị một gã đàn ông quấy rối. Không bao lâu sau Mục Vân xuất hiện thù lù một đống trong bộ đồ hóa trang. Nhìn anh mới ngầu lòi làm sao. Mục Vân vội vàng chạy tới giải vây cho Niệm Phong. Sau đó Mục Vân nắm tay Niệm Phong ra ngoài. Anh trao cho cô một nụ hôn nhẹ. Thế nhưng như vậy nào đâu có đủ. Về tới nhà Mục Vân lại tiếp tục hôn Niệm Phong mặc cho cô có đẩy anh như thế nào. Những ngày sau đó Mục Vân đi đến đâu là con nhỏ Dương Tình lẽo đẽo theo đến đấy. Nhân lúc Mục Vân ra ngoài, Dương Tình lén chụp lại những gì có liên quan đến anh rồi cắp lên Weibo. Ngày hôm sau Dương Tình đột nhiên gọi Niệm Phong tới nhà. Niệm Phong vừa tới nơi Dương Tình đã bắt đầu giở trò thao túng tâm lý cô. Dương Tình còn cho Niệm Phong xem bản hợp đồng có liên quan tới bố mẹ cô. Thế nhưng cho dù Dương Tình có nói đến rát cổ mỏi miệng, Niệm Phong vẫn không chịu tin. Hai người đang nói chuyện hăng say thì Dương Dư và Mục Vân từ đâu xuất hiện. Dương Dư quyết định sẽ nói ra hết toàn bộ sự thật. Dương Dư cho Niệm Phong nghe bản ghi âm chính thức rồi kể hết chuyện năm xưa. Tất cả mọi chuyện năm đó đều do bố Dương Dư gây ra. Bố anh đã đào khoét Trác Thị cũng như nắm giữ hoàn toàn Trác Thị trong tay. Thư chuyển nhượng cổ phần là thật. Chuyện bố mẹ anh có lỗi cũng là thật. Dương Dư thay mặt em gái xin lỗi Niệm Phong. Thế nhưng con nhỏ Dương Tình vẫn chưa chẽn chửi vào mặt Niệm Phong. Đã vậy Dương Tình còn nổi máu điên xô Niệm Phong ngã sõng xoài. Ngày hôm sau Niệm Phong quyết định nộp đơn xin thôi việc. Thật ra Dương Dư đang âm thầm sắp xếp để Niệm Phong làm người quản lý quỹ. Đây cũng chính là những gì tập đoàn U Dương nợ Niệm Phong. Đây cũng là chuyện cuối cùng Dương Dư làm cho Niệm Phong. Sau đó Dương Dư cũng tới gặp Niệm Phong để nói một lời xin lỗi chân thành. Lúc này Dương Tình cũng đã biết thế nào là ăn năn hối lỗi. Cuối cùng gia đình Mục Vân lại có thể cùng nhau vui vẻ ăn một bữa cơm. Một ngày như bao ngày, Niệm Phong đang ngồi ăn sáng thì nhận được tin chẳng lành đến từ phía Thomas. Thomas báo tin bệnh tình của Đề Vận hiện đang chuyển biến xấu. Nghe xong Niệm Phong và Mục Vân hớt ha hớt hải chạy tới bệnh viện. Một tháng sau Mục Vân được nhận giải nhà thiết kế robot thông minh xuất sắc nhất. Tại hội trường lớn, Mục Vân đứng trên sân khấu phát biểu trước rất nhiều người. Tất cả sự sáng tạo của Mục Vân đều xuất phát từ Niệm Phong, người con gái anh yêu nhất cuộc đời này. Bài phát biểu của Mục Vân đã lấy đi rất nhiều nước mắt xúc động của Niệm Phong. Sau đó Mục Vân đi xuống dắt tay người mình yêu lên sân khấu. Trước sự chứng kiến và ủng hộ của những người có mặt, Mục Vân quỳ gối chính thức cầu hôn Niệm Phong. Tại đây Niệm Phong còn nhận được một tin vui khác. Hiện giờ bệnh tình của Đề Vận đang tiến triển rất tốt, chẳng có lý do gì để Niệm Phong không gật đầu đồng ý Mục Vân cả. Sau đó hai người trao cho nhau một nụ hôn nồng cháy. Hiện tại Niệm Phong cũng đã không còn quá sợ xe ô tô bởi vì lúc nào cô cũng có Mục Vân ở bên. Mục Vân chính là liều thuốc tinh thần mạnh nhất của Niệm Phong. Một buổi tối nọ khi hai người chuẩn bị ân ái mặn nồng thì mẹ bỗng từ đâu xuất hiện làm kỳ đà cản mũi. Trải qua bao nhiêu cãi vã hiểu lầm, cuối cùng hai người cũng có thể về sống chung một nhà. Nhưng lần này họ không còn là chị em nữa mà là vợ chồng của nhau. Bộ phim đến đây là hết rồi. Xin chân thành cảm ơn cả nhà đã quan tâm theo dõi. Nếu thấy hay đừng ngần ngại để lại cho mình xin một like cũng như subscribe để mình có thêm động lực ra thật nhiều video hay nữa nhé. Giờ thì xin chào và hẹn gặp lại cả nhà yêu. Ok, phần review phim của ngày hôm nay đến đây là hết rồi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những tập tiếp theo.